Hello and welcome to another video by Johnny. In this video, I will do this part C, D, and part E of Unit 3 of my book English Grammar G1. So my class IELTS 41, they have already done part A and part B. However, we run out of time, so I asked them to do their part C, D, and E at home. But this video is meant to help them to finish the other three parts in the book of this unit, of course. Chào mừng các bạn đến một cái video khác của Johnny nha. Video này mình sẽ làm part C, D và E của cái bài unit số 3, cái bài số 3 trong cái cuốn English Grammar G1 do chính mình viết. Thì các bạn mà học lớp này của mình, lớp IELTS 41 á, thì các bạn hôm bữa trước các bạn đã học xong cái phần A và phần B rồi. Thì bây giờ thì mình yêu cầu các bạn là làm bài phần C, D và E ở nhà, cho nên bây giờ mình làm video này để mà hướng dẫn thêm cho các bạn đó. Okay, so let's do this one now. C grammar exercises. 1.3, you have to read the speaking test task and a good response. Some of the adjectives and adverbs that are used are underlined. If they are wrong, you write a correction. 1.3 người ta yêu cầu là các bạn đọc cái câu hỏi, cái bài speaking test task này và một cái sự hồi đáp khá tốt, một cái bài mà giống như văn mẫu, một cái hồi đáp khá tốt. Một số cái tính từ và cái trạng từ được sử dụng thì được gạch dưới. Nếu mà chúng sai thì các bạn phải viết ra cái sự sửa sai của nó. So here. So the test task like this. Describe a dish that you like to eat. Miêu tả một cái món ăn mà các bạn thích ăn. You should include where you can eat it. Các bạn nên thêm vào là bạn có thể ăn nó ở chỗ nào. Who you usually enjoy eating with. Bạn thường thích ăn chung với ai. What makes it special. Điều gì làm cho nó đặc biệt. Why you like it so much? Tại sao bạn lại thích cái món ăn đó quá nhiều như thế? Thích cái món ăn đó như thế. Okay, so basically here it's the answer. So I came to La Minor restaurant a few years ago, and the place was highly recommended. Number one is highly recommended. Because adverb will be before the adjectives. Trạng từ phải đứng trước cái tính từ mà nó bổ nghĩa chứ. Cho nên phải là highly recommended. For its remarkably delicious Italian repertoire. Because remarkably is the adverb. It should be before. It should be like before, you know. Remarkably delicious Italian repertoire. Cái chữ remarkably là adverb, trạng từ nó phải đứng trước những cái tính từ khác. So remarkably delicious. Delicious is the opinion. So it should be placed before the nationality, you know. Cái chữ delicious nó là cái ngon hay không, nó chính là nhận định cá nhân mỗi người, nó phải nằm trước cái đất nước, nationality là Italian. Okay, so it's for its remarkably delicious Italian repertoire. Tôi đến cái nhà hàng La Minor một vài năm trước đây, và cái nơi này đã highly recommended, đã được người ta đề xuất rất là cao, đã được người ta đánh giá khá là cao, đánh giá khá là cao do cái repertoire. Repertoire is basically all the things that they have for offer. To offer for the customers. Repertoire nó giống như tất cả những món gì mà họ có được để mà họ đưa ra cho khách hàng vậy đó. Nó gọi là tất cả những gì mà họ có thể làm được, nấu được. Cho những cái remarkably delicious, ngon mà ngon đáng kể luôn á, ngon rất là ngon. Những cái món ăn Italy, những món ăn của Ý rất là ngon. Its collection of drinks are also of high quality, and one can find several. Of course, how many will be before? Of course, because it's an adverb.
I'm not sorry. It's how many? Several. It will be the first one. Several different dry and sweet wine. So basically number 3 is several different dry and sweet wine. Why? Because wine is the noun, it must be at the end. Several, it talks about the number, it should be at the beginning. Dry and sweet are basically talk about the taste, so it is the same type of adjective. However, D stand before S in alphabetic order, so dry and sweet, but not sweet and dry, okay? Different. So dry and sweet should be before wine because it talks about the type or the taste of the wine should be at the end, you know. So several different dry and sweet wine. Cái chữ wine nó là cái danh từ cho nên phải nằm cuối cùng. Dry and sweet nói về cái chủng loại rượu, đó là rượu dry và rượu ngọt, rượu khô và rượu ngọt thì nó phải nằm ở đây. Còn cái chữ several nói về số lượng nó phải nằm đầu tiên. Cho nên sẽ là several different dry and sweet wine types, wine types there. Cái bộ sưu tập những cái thức uống của nó thì cũng là có chất lượng tốt. It's also of high quality. To be of high quality. And one can find several different dry and sweet wine types there. Và một người có thể tìm thấy được nhiều cái loại rượu khô và rượu ngọt khác nhau ở đó. But the thing I love the most and want to describe is a simple dish that I had there called pasta di mare. Or what's it called? So spaghetti is the end, right? So basically, of course, spaghetti is a noun form. So it's seafood spaghetti. Seafood tells you the type of spaghetti. So hot is the temperature. Creamy, it's basically how the quality or the taste or the texture of that. So it's hot creamy, but not creamy hot, you know. So with a bit of basil, this is only like extra thing. So this one at the end. Cái chữ spaghetti nó là cái danh từ, nó phải nằm ở đây. Cái with a bit of basil nó chỉ là những cái thứ phụ thêm đằng sau thôi, mình nó đặt đằng sau đi. Seafood spaghetti nó nói về cái chủng loại spaghetti type á, cho nên phải nằm cạnh cái chữ spaghetti này. Hot là nói về nhiệt độ, creamy nói về cái texture, cái bề mặt của nó, hoặc là cái màu sắc, có thể nói về cái màu sắc. Cho nên nhiệt độ nằm trước màu sắc. So basically temperature before color here. So hot creamy seafood spaghetti with a bit of basil. Or hot creamy seafood spaghetti with a bit of basil on top. Nhưng mà cái thứ mà tôi yêu thích nhất và muốn miêu tả là một cái món ăn đơn thuần, rất là đơn thuần mà tôi đã ăn ở đó, nó gọi là pasta di mare, hay là mì đại dương á. Mare means the sea, you know, pasta of the sea, mì đại dương, hay còn gọi là cái spaghetti, spaghetti hải sản, có kem, spaghetti hải sản kem nóng với một chút xíu cái basil là cái lá nguyệt của lá basil á, biết là lá gì nữa, basil ở trên bên trên. Okay, number 5, by trying the white creamy paste. It's white creamy paste, but not creamy white paste, you know, because color before, creamy is a texture about the quality of that. So you can think that creamy is a type of paste. It's creamy paste. Các bạn thể nghĩ cái creamy có thể là cái chủng loại paste gì? Nó là chủng loại cái nước sốt gì? Đó chính là nước sốt creamy. Nước sốt mà đầy kem. Cho nên là cái màu sắc nó nằm trước. So the colors before, so white creamy paste. By trying the white creamy paste, I could see that the texture was quite smooth and even. We say smooth and even. We don't say even and smooth, you know. It's just like we don't often say even and smooth, but we often say smooth and even. Mình thường nói là chữ smooth and even chứ không đọc ngược lại, thường là như vậy. Was quite smooth and even with a mildly
mildly salty and peppery taste. Number 7, mildly salty and peppery taste. So mildly here is an adverb that provide more information about the adjective salty and peppery. Cái chữ mildly này là trạng từ, nó bổ nghĩa thêm cho cái chữ mặn và có chút xíu tiêu này, cho nên phải nằm đằng trước. Và okay, so salty and peppery or salty. We often say salty and peppery, you know. Mình thường nói là salty nằm trước, peppery nằm sau. So mildly salty and peppery taste. Bằng cách thử cái nước sốt, cái paste, cái nước sốt mà kem trắng như thế, tôi có thể thấy rằng cái texture, cái bề mặt đó, của cái món ăn đó nó khá là đồng đều, nó khá là bằng phẳng và đồng đều, smooth and even, với một cái vị mà hơi nhẹ nhẹ, mặn mà và có tiêu. The spaghetti itself was number 8 is well cooked with a perfect texture. Because when you talk about spaghetti, you talk about if it's well cooked or not well cooked first. But we don't say it's perfect spaghetti, you know. Khi mà nói về spaghetti thì mình sẽ nói là nó là được nấu rất là ngon, rất là tốt. Chứ người ta không nói là một cái spaghetti thì hoàn hảo, you know. Hoàn hảo, no. Mà mình sẽ nói là cái texture, cái bề mặt của nó, cái bề mặt của cái món ăn đó nó phải hoàn hảo. So we often say that the texture of the dish is perfect. But we don't say like the texture is well cooked, you know. So it is the spaghetti itself was well cooked with a perfect texture. Cái bản thân cái spaghetti ấy, nó đã được nấu rất là tốt với một cái texture, với một cái nền, một cái bề mặt mà hoàn hảo luôn. The seafood consists of small, well-seasoned scallop. Small, well-seasoned scallop. So basically scallop is the noun here. Well-seasoned, it's basically the type of scallop, you can say. Small is the size. So size first. Cái kích thước phải nằm trước. Well-seasoned được tẩm ướp tốt. Thì có thể nói là cái loại loại sò tẩm ướp tốt chẳng hạn. Thì cái loại nằm sau cái kích cỡ. So small, well-seasoned scallop. And fresh caught salmon. Và cái con cá hồi, và cá hồi mà được đánh bắt mà tươi sống luôn á. We often say fresh caught salmon, you know. Which was quite a treat for my taste buds. Cái hải sản nó bao gồm cái scallop là cái loại sò nhỏ, là loại sò mà được tẩm ướp đầy đủ mà rất là nhỏ, và những cái miếng cá hồi mà được đánh bắt tươi sống luôn, mà đã là một cái treat, đã là một cái sự thết đãi, tuyệt vời cho cái taste bud, cho cái những cái nói chung cái lưỡi mình nó có cái taste bud đó, nó gọi là mấy cái núm mà để nhận diện hương vị đó, nó gọi là taste bud. We added a bit of extra virgin olive oil. We often say extra virgin olive oil, you know. Chúng ta thường nói là dầu ô liu thì là cái dạng là extra virgin, tức là cái nước đầu tiên mà lấy từ cái hạt ô liu ra nó chính là extra virgin. Cái nước thứ hai lấy từ cái hạt ô liu ra nó sẽ là virgin mà thôi. Còn qua nhiều lần mà lấy thì và xử lý thì nó sẽ không còn là virgin nữa, không còn là còn trinh nữa, you know, virgin. So basically, we often say extra virgin olive oil. So from the olive, the first water that come out of it is extra virgin, and the second layers of liquid that come out from that, it's virgin only. And if the olive have to undergo like processes to arrive to give you the olive oil, so that is not virgin even, you know. It's not even virgin anymore. We added a bit of extra virgin olive oil to enhance the taste further
and the result was really amazing. So really it's an adverb, so it must be before amazing, which is an adjective. Cái trạng từ really nó phải nằm trước cái tính từ là amazing. So yeah, we added a bit of extra virgin olive oil. Chúng tôi thêm vào cái dầu ô liu mà extra virgin á, để mà làm cải thiện, để làm gia tăng cái vị của nó lên thêm nữa. Và cái kết quả đã thật là tuyệt diệu, tuyệt vời lắm luôn. I was having dinner with my boyfriend and he ordered a similar dish because we both loved seafood and spaghetti. Tôi đã đang ăn tối với lại bạn trai tôi và anh này đã đặt một cái đĩa, một cái món ăn cũng giống như thế, bởi vì chúng tôi đều rất là thích hải sản và spaghetti, mì spaghetti. Actually, we met in another restaurant years ago and they ran out of seafood, so we both had to go to another place to eat that, and then we talked and got to know each other. Thực sự là chúng tôi đã gặp nhau ở một cái nhà hàng khác nhiều năm về trước và họ ran out of seafood, họ đã hết hải sản rồi. Lúc đó họ hết hải sản rồi, cho nên chúng tôi đều phải đi đến một cái nơi khác để ăn cái đó, ăn hải sản. That here means seafood, phải ăn cái hải sản. Và sau đó chúng tôi đã nói chuyện và get to know each other means like you start to understand each other more, bắt đầu hiểu nhau hơn, biết nhau hơn. So for us, that dish was something special that we really enjoyed eating. Cho nên đối với chúng tôi, cái món ăn đó là một cái gì đó đặc biệt mà chúng tôi rất là hưởng thụ, rất là thích ăn. Okay, let's go to 1.4 now. You have to write the missing verbs, adjectives, and adverbs. The underlining means the stress patterns of these vocabulary. Các bạn phải viết ra những cái động từ mà thiếu, hoặc là những tính từ thiếu, hoặc là cái trạng từ nó thiếu trong trường hợp này. Những cái chỗ underline gạch dưới á, nó có nghĩa là cái stress pattern là cái nhấn âm nằm ở đâu trong những cái từ này. Okay, so of course for number 1. Okay, so all these things first, okay? Mình làm cái phần này trước nha. So the verb. Okay, so the verb increase, kéo dài. Increase những âm đào nhâm 2. So the stress is on the second syllable. Increase verb. An adjective is increasing, đang gia tăng. The adverb is increasingly, mang tính đang gia tăng thêm. The verb number 2, the verb is decline. Decline, the verb. The adjective is declining, đang giảm thiểu, đang giảm xuống, đang suy thoái. There's no known adverb for it, of course. Thường là cái chữ declining nó không có một cái adverb nào đó mà người ta biết được về cái từ declining, người ta sẽ không quan tâm cái adverb của nó. So number 3 is decrease, kéo dài nha, long okay? Decrease, giảm xuống. Adverb, the adjective is decreasing, đang giảm xuống, and the adverb form is decreasingly, đang mang tính ngày càng giảm. Number 4, the adjective is sharp, kéo dài, long sharp, sharp, adjective. The adverb form is sharply, nhọn hoắt hoặc là rất là dốc lên, dốc xuống. The adverb là sharply, một cách nhọn hoắt, một cách rất là dốc lên, dốc xuống của một cái biểu đồ á. It's like if you look at a graph, it increase sharply or decrease sharply. Giống như coi biểu đồ thì nó tăng nhanh, giảm nhanh gì đó. Sharp, rất là nhọn, rất là tăng nhanh, giảm nhanh. Slight is an adjective, hơi chút hơi thôi. So the adverb is slightly, nó chỉ tăng, ví dụ tăng giảm chút thôi.
decrease or increase slightly, tăng giảm một chút thôi, chút xíu thôi. Number 6 is steep, y kéo dài, steep, adjective. Steep means rất là dốc, về độ dốc. So it's similar to sharp somehow if you talk about graphs, how it increase or decrease steeply or sharply. Nó cũng giống như cái chữ sharp này khi miêu tả độ dốc của một cái đường tăng lên hoặc đường giảm xuống vậy đó. Okay, steeply, sharply, same thing. Now, steady. Steady is an adjective. Steady. Steady means like it doesn't change, it doesn't increase or decrease much, and it keeps stable. Nó giữ cho nó stable, nó giữ cho nó ổn định, không tăng không giảm lắm, nó gọi là steady, ổn định. So the adjective form is steadily. Steadily. Number 8 is dramatic. Dramatic. Draw. A schwa đó. It's a schwa. Dramatic. Adjective. Tính từ dramatic mang tính kịch tính, một cách kịch tính. Kịch tính. So the adverb form is dramatically. Dramatically, một cách kịch tính. Number 9, the adjective is impressive. Impressive. It's impressive. Ấn tượng đấy. So the adjective, the adverb form is impressively. Mang tính ấn tượng, impressively. Alright, so if you go to this part, now fill in the missing blanks with the vocabulary above. Các bạn được yêu cầu là bây giờ thì các bạn điền vào những cái khoảng trống ở bên dưới này với cái từ vựng bên trên. It's important to learn how to use different forms, of the same word. Rất là quan trọng để mà học được cái cách sử dụng nhiều dạng khác nhau của cùng một từ. So you have 10, 11, 12, 13 and 14 here. Okay. So first, number 10 is sales of mooncakes. Doanh số của bánh trung thu, bánh mặt trăng, tức là bánh trung thu á. And this is sales in millions. Doanh số ở hàng triệu. And this is a year. So A, sales of mooncakes showed a what kind of rise? It's a noun, rise, danh từ rise nha. So here number 10 is a slight rise between 2019 and 2021. Doanh số của bánh trung thu đã show ra, đã chỉ ra được một cái sự gia tăng nhẹ thôi, chút thôi giữa năm 2019 và 2021. So you see, the increase is like 6.5 to 8 million, which is not much in 2 years. Trong 2 năm mà tăng từ cái chợ 6.5 lên cỡ 8 thì cũng không có nhiều cho lắm. You know? So B, they use the verb and the adverb form. Okay, cái A nó dùng dạng adjective plus noun form, nó dùng dạng tính từ cộng danh từ, thì B nó dùng dạng động từ cộng trạng từ. So B, sales of mooncakes increased slightly between 2019 and 2021. Doanh số bánh trung thu đã gia tăng một cách chút giữa 2 năm này. So 11, it talks about the number of electronic equipment an employee has. Số 11 nó nói về cái số lượng electronic, những đồ điện tử, thiết bị điện tử mà một người nhân viên đã có. So number of equipment, số lượng công cụ, số lượng thiết bị, and this is a year. So you can see from 4 decreased to 3 and decreased to 2 in this many years. So number 11 is basically a sharp or sharply. Mỗi 2 năm nó giảm một thiết bị như thế này, và các bạn thấy cái đường nó chạy xuống nó cũng khá là dốc đấy. So you see it's like the decrease here is quite steep, you can see, or quite sharp.
So basically, in this in this 11, I use the word sharp or steeply. So A, the number of equipment dropped sharply. This is a verb and adverb form, dạng động từ cộng với là adverb á. Dropped sharply by the time period of 2015 and 2019. Số lượng thiết bị đã giảm sao? Giảm mạnh, giảm mà rất là dốc ở cái thời gian từ 2015 đến 2019. So 4 years and you decrease from 4 to 2 equipment. That's like drop by half. That's a lot. A drop by half is a lot. Một cái sự giảm một nửa trong vòng 4 năm như vậy là nhiều đấy, phải không đâu? So it's a drop sharply. And B, the number of equipment showed a sharp decline. A sharp decline between 2015 and 2019. Thì chỗ này nó ghi dùng là dạng a sharp decline, adjective plus noun, tính từ cộng danh từ. Một sự giảm mạnh, giảm rất là dốc. So 12, it's what? What is 12? Sales of carbonated beverages. Carbonated beverages means these drinks have been infused, or these drinks have been added a lot of CO2 in there, or carbon dioxide. Doanh số của những thức uống có CO2, tức là có cái khí gas á, thức uống có gas á. Billions of can, hàng tỷ những cái lon. And this is a year, you see. The year difference is like 20 years difference. And then this is another 20, for 40 in total. Tổng là có đến cách nhau 20 năm nè, 20 năm là 40 năm tổng cộng nè. So this is billion of cans. So you see from this number is about 30, go all the way to about 45, 45. And this one is going up to about 50, 55, something like that. Chỗ này nó đến 55 gì đó nè, này là 45 gì đó nè. So 12, it's, you can say gradual or steady, or gradually or steadily, because 40 years is basically a long time. And you see the increase is it's about 30 to 45 to 55, even though it looks like it's increased by 2 times, isn't it? But it's in 40 years. So it's a long time, and the increase is very gradual. Mặc dù là từ chỗ này 30 nè, nó lên đến con số 45, và chỗ này gần 55, nó gần như gấp đôi luôn, nhưng mà là cái thời gian nó 40 năm lận. 40 năm mà tăng gấp đôi là cũng chẳng đáng nhiều, nó rất là từ từ là đi lên thôi. Cho nên mình mới dùng từ gradually, hoặc là, so that's why I use the word gradual, slightly, or that's why I use gradual, steady, or gradually and steadily. Đó là lý do tại sao phải dùng là từ từ, một cách từ từ. So A, the number of beverages sold showed a gradual increase, or you can say a steady increase from 1975 to 2015. Cái số lượng mà thức uống được bán đã đưa ra một cái sự gia tăng từ từ, a gradual increase, hoặc là steady increase, gia tăng đều đặn từ năm 75 cho đến năm 2015. Or B, sales of carbonated beverages increase gradually, or you can say increase steadily. Verb plus adverb, you see. Cái dạng danh từ cộng tới tính từ, cái dạng verb cộng adverb thôi. In the 40-year period, doanh số những thức uống có CO2 đã gia tăng một cách từ từ trong một cái khoảng thời gian là 40 năm. So let's go to 13 now, but let me drink. 13. The number of traffic offenses in York. So York is
a town or a city in England. So you know that in America there's New York, right? So York, and then when the British or when the European come to that place, they name it New York. Giống như cái York là một cái thành phố hay một cái thị trấn nào đó ở bên nước Anh á, thì khi mà người Anh hoặc là người châu Âu qua bên châu Mỹ để qua bên cái vùng mà ngày xưa gọi là nước Mỹ sơ khai á, thì họ đặt tên cái đó là New York. Yes. So the number of traffic offenses in York. Số lượng mà những vụ vi phạm về giao thông ở cái chỗ là York ở nước Anh. Cases, những trường hợp vi phạm. Month, this is the month, tháng nè. January tháng 1, March tháng 3, May tháng 5, July tháng 7, September tháng 9. So you see it's a bit more complicated. Trường hợp nó hơi bị phức tạp một chút xíu các bạn. So 13 you can see here. A is gradual or slight, but the next one is steep or sharp. The figure witness A. This is not a sharp rise, you know. Cái chỗ này nó không phải là một cái sự gia tăng mạnh đâu. Từ tháng 1 đến tháng 3 nó tăng có chút xíu từ 3.000 có thể lên 3.200 chẳng hạn. Nó không phải tăng mạnh. Thì cái này là tăng gì? Cái này là tăng từ từ hoặc là tăng chút xíu. So this is only a gradual rise or a slight rise because 3,000 to 3,200 is not much. From January to March. Followed by a decline. This is like 3,200 drop down to 2,300. That's like 1,000 in decrease. 1,000 decrease, like a lot compared to this value, you know. Cái chỗ này nó rớt từ 3.200 xuống còn có 2.300. Thực sự là giảm gần 1.000 là giảm nhiều đó. Mà trong vòng 2 tháng. Just like a lot, to 1,000 in 2 months. Sorry. Cái chỗ này giảm nhiều đó, cho nên this one it's a followed by a steep or a sharp decline. Here's a sharp or a steep decline and a slow rise from May to September. From May to September, you see, it increases very slowly. Các bạn thấy là từ tháng 5 đến tháng 9 nó gia tăng rất là chậm luôn nè. Cho nên nó là một cái sự gia tăng chậm, a slow rise từ tháng 5 đến tháng 9. B is the number of traffic offenses rose what? Rose gradually or rose slightly. From January to March, số lượng mà những ca vi phạm về giao thông đã gia tăng một cách từ từ, slightly. Gia tăng từ từ là gradually, gia tăng chút xíu, slightly. Từ tháng 1 đến tháng 3. Okay, I'm back. Okay, so the number of traffic offenses rose, is it gradually? Yes. Grows gradually or slightly from January to March. Then they decline steeply, or you can say decline sharply, and rose slowly from May to September. Rose slowly. Số lượng những cái ca vi phạm về giao thông nó gia tăng gradually, tăng từ từ, hoặc là rose slightly, tăng chút xíu từ tháng 1 tháng 3. Sau đó chúng giảm mạnh, decline sharply hoặc là decline steeply, giảm rất là dốc, and rose slowly. Dùng lại cái từ slowly này, like we use the adjective form here, slow, so it becomes slowly. So rose slowly, và gia tăng một cách từ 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 tháng 5 đến tháng 9. Okay, so let's go to 14 now. So this is the number of divorce cases. The number of divorce cases in a city following month of COVID-19 infection. Số lượng những ca ly hôn hoặc ly dị trong một thành phố theo sau những tháng mà của sự nhiễm COVID-19, nhiễm virus COVID-19. So this is cases, những trường hợp nè. So you see, this is the month, tháng nè. So this is when lockdown was applied
Đây là cái lúc mà khi mà bị lockdown, bị nhốt, không được ra ngoài, không ra khỏi nhà. It's like khi mà lockdown được áp dụng nè. Và this is when lockdown was lifted. Đây là khi mà cái vụ nhốt trong nhà nó bị lấy đi rồi, lifted là không còn phải lockdown nữa. So it means like we don't have to stay at home all day, we can go out now. When lockdown was lifted. Well, đây là một cái thông tin có thiệt nha. This is a real thing. It's not something I made up, okay? Này không phải là cái điều mà tôi bịa ra đâu nha. It's like real. So when people have to be at home all day and see each other, they start to fight and they start to quarrel, and then of course they hate each other so much, and then they start to apply for divorce. You know, đây là một cái trường hợp mà rất là mắc cười nhưng mà có thật nha. Đó là một nghiên cứu luôn á, là khi mà con người ta bị lockdown ở nhà suốt, nhìn mặt nhau suốt, người ta bắt đầu cãi nhau nhiều hơn, và như thế dẫn đến cái số lượng những ca ly dị nó càng ngày càng tăng lên. Một khi lockdown hết rồi, ta đi làm, ta không gặp mặt nhau nhiều nữa thì nó sẽ không đến nỗi nào nữa, thì những case nó giảm xuống. Này không phải là do mình bịa ra đâu nha. So you can see here, the number of divorce cases seem to increase something in the first quarter of the year. So first quarter of the year means January, February and March. Quarter 1/4 của năm, tức là first quarter là cái nửa phần tư đầu tiên, tức là tháng 1, 2 và 3. So seem to increase something in the first quarter of the year. So this one is 14, right? Increase slowly or gradually or slightly. Nó gia tăng một cách chậm rãi, hoặc là gradually từ từ, hoặc là slightly tăng chút chút cũng được, trong cái phần tư đầu tiên của năm, tức là 3 tháng đầu tiên á, cái quý đầu tiên của năm á, the first quarter of the year. When the lockdown was applied, it rose. This is what kind of rose is this one? About 4,000 increased to 10,500. That's a very, very dramatic increase. Từ cái khúc này nó tăng từ cái cỡ 4.000 nó lên tuốt tận 10.500 chẳng hạn. Thì cái chỗ này là tăng gì? Nó là tăng một cách kịch tính. It's a rose dramatically, or you can say rose steeply, or sharply, or rose impressively. Tăng một cách ấn tượng, tăng dốc, tăng một cách ấn tượng, or increase significantly, tăng một cách đáng kể, or considerably, tăng một cách đáng kể luôn. Okay, it rose significantly, dramatically, impressively, sharply, steeply, or considerably to more than 11,000 cases. Khi mà lockdown được áp dụng thì con số đã tăng lên một cách ấn tượng, impressively, tăng một cách đáng kể, considerably hoặc là significantly, tăng một cách kịch tính, dramatically, tăng một cách rất dốc lên, hoặc là sharply or là steeply, lên hơn 11.000 cases, 11.000 ca lận, 11.000 trường hợp lận. Just to drop something when the lockdown was lifted. You see, when the lockdown was lifted, it dropped from 11,000 all the way to 4,000. That's a lot. Nó rơi xuống rất nhiều, từ 11.000 xuống còn 4.000. So this is just to drop moment. So the second one is dramatically only, because you see, cái số 2 này, cái khúc mà số 2 này là rose dramatically, tại vì tăng từ 4.000 lên 11.000 là tăng gần gấp 3 lần, đó là tăng rất là kịch tính rồi. Cho nên nó chỉ có từ dramatically là phù hợp mà thôi. Các trường hợp khác thì sao? Nó rất là dốc trong một thời gian rất là nhanh như thế này thì nó là tăng 2.5 lần trong một thời gian cực nhanh như thế này. Trong khoảng 1 tháng thôi thì nó là tăng kịch tính. Còn cái chỗ này nó từ cái tháng 7 mà nó tốn đến tận gần 3 tháng để mà nó giảm một cái lượng mà 2,5 lần này. Tức là nó sẽ chậm hơn rất nhiều so với cái tăng kịch tính này. Cho nên là nó không dùng chữ kịch tính trong trường hợp này nữa. So basically, this one, just April to May, is just about 1 month, or less than 1 month, and it increased 2.5 times. So that is a very dramatic increase. But here, you see from July to October, it's like 3 months, 4 months.
and it's the same decrease, like 2.5 times, but it takes like much more time to decrease. So this is not a dramatic decrease, but it's impressive, considerable, significant, sharp, steep decrease. So that's why here, when the lockdown was applied, it rose dramatically to more than 11,000 cases. Đó là lý do tại sao cái chỗ này á, nó là khi mà lockdown được áp dụng thì nó gia tăng một cách kịch tính lên hơn 11.000 trường hợp. Và khi mà lockdown được lấy đi không còn nữa thì là nó drop một cách gì? Sharply, steeply, impressively, significantly, or considerably. Okay, on B, there was there was a slow, gradual, or slight increase from January to April. Đã có một sự gia tăng slight increase, sự gia tăng từ từ, gradual sẽ tăng chậm chậm, gia tăng slow là gia tăng chậm từ tháng 3, tháng 1 đến tháng 4. But from April, a dramatic rise was witnessed. A dramatic rise was witnessed, reaching 11,000 cases. Nhưng mà từ tháng 4 là một sự gia tăng kịch tính đã được witness, đã được chứng kiến lên đến 11.000 trường hợp lận. And the other ones, like when the lockdown was lifted, there was a sharp, steep, impressive, significant, or considerable dropped. Khi mà lockdown được lấy đi không còn nữa thì đã có một sự rơi xuống ấn tượng, rơi xuống đáng kể, rơi xuống mạnh, rơi xuống gì đó. Okay, so let's go to 1.5 now. Match the beginnings 1 to 10 and the endings A to J of the sentences. Các bạn yêu cầu là match cái phần đầu câu 1 đến câu 10 và cái kết phù hợp câu A đến câu J của những câu sau đây. You have to join them by adding a suitable ed or ing adjective created from one of the verbs in the box below. Các bạn phải kết nối chúng lại bằng chuyện thêm cái dạng ed hoặc dạng ing, tính từ dạng ed hoặc ing được tạo từ một trong những cái động từ trong cái hộp bên dưới này. So basically, we have interested, interesting, excited, exciting. Interested trong trạng thái là hứng thú, interesting trong trạng thái trong cái bản chất là nó mang tính hứng thú, excited trong trạng thái hoặc là cảm giác hào hứng, exciting bản chất sự vật sự việc là nó mang tính hào hứng, relaxed and relaxing. Relaxed means you feel relaxed, bạn cảm thấy là thoải mái, cảm thấy là được thư giãn. Relaxing mang tính là thư giãn, đem lại cảm giác thư giãn cho người khác. So tired and tiring. Tired means you feel tired, you feel like you don't want to do anything else. Tired là cảm giác mà mệt mỏi, còn tiring mang tính mệt mỏi, đem lại cái cảm giác mệt mỏi cho người khác. Pleased and pleasing. Pleased là trạng thái hài lòng hoặc cảm thấy hài lòng. Pleasing mang tính làm hài lòng người khác. Satisfied and satisfying. Satisfying and satisfied. Satisfied cảm thấy được mãn nguyện. Satisfying mang tính làm cho người khác mãn nguyện, hoặc là bản chất nó mang tính mãn nguyện. Surprised and surprising. Surprised là đang cảm thấy hoặc là đang ở trong trạng thái ngạc nhiên. Surprising mang tính gây ngạc nhiên cho người khác, bản chất là mang tính gây ngạc nhiên cho người khác. Frightened or frightening. Frightened là đang trong trạng thái mà hoảng sợ. Frightening mang tính hoảng sợ, mang tính gây cho người khác bị sợ. Trạng thái frightening mang tính gây cho người khác hoảng sợ, hoặc là bản chất của nó là mang tính gây người ta hoảng sợ. Amazed and amazing. Amazed là đang cảm thấy hoặc đang trong trạng thái là hào hứng. Amazing
là tuyệt vời, mang tính tuyệt vời. Fascinated and fascinating. Fascinated rất là hứng khởi, hào hứng, rất là cảm thấy tuyệt vời. Fascinating, mang tính tuyệt diệu. So basically you have a lot of those verb you can make into ed or ing adjective form. Đó, những cái động từ này có thể biến thành dạng ed hoặc là dạng ing form, mình phải điền vào cho nó phù hợp với ngữ cảnh nha các bạn. Dùng dạng bị động hay là chủ động. So number one, let's look at this one. Tom was really surprised. Tom was really surprised when I passed the exam. Tom đã rất là ngạc nhiên, trong trạng thái ngạc nhiên, cảm thấy ngạc nhiên khi mà tôi đổ hoặc là đậu kỳ thi đó, vượt qua được kỳ thi đó. Number two, Paula wasn't interested in psychology, so she didn't apply for that course. Paula đã không có interested, đã không có trong trạng thái, không có cảm thấy là hứng thú gì hết về tâm lý học, cho nên cô đã không có đăng ký cái khóa học đó. Number three, after walking, kéo dài, long. After walking a long way home, I was frightened to know that my house was robbed. This is was, sorry. My house was robbed. Sau khi đi bộ một cái đường dài về nhà, tôi đã frightened, tôi đã trong trạng thái là hoảng sợ, để biết rằng nhà tôi đã bị ăn trộm, was robbed. Number four, the trip to Thailand was exciting as we got to do deep sea walking and scuba diving. Cái chuyến đến Thái Lan đã rất là exciting, đã rất là hào hứng, mang tính hào hứng, bởi khi mà chúng tôi đã có thể làm cái chuyện đi bộ dưới biển sâu và lặn. Scuba diving là lặn có bình dưỡng khí. Scuba diving means you dive there with the help of oxygen tanks. Number five, the therapy, amazing and the therapy was amazing as I felt, cái này thiếu chữ was nè, so there's no was here, but sorry, my mistake. The therapy was amazing as I felt immediately better after it finished. Cái liệu pháp nó đã tuyệt vời lắm, mang tính tuyệt vời lắm, bản chất là tuyệt vời, bởi vì tôi cảm thấy ngay lập tức là cảm thấy tốt hơn sau khi mà liệu pháp này chấm dứt. Number six, I felt relaxed after taking a warm bath with a few drops of lavender oil. Tôi cảm thấy relax, tôi cảm thấy là được thư giãn sau khi mà tắm bồn nước nóng với một vài giọt của tinh dầu lavender. Like lavender, like this, you know, lavender. True lavender, organic. Yes. And my number seven is, let's see, number seven. My workload is tiring. Chứ là thiếu mất động từ ta. Why is it like lacking the verb? My workload is tiring when I have to work 12 hours a day. Cái workload, cái lượng làm việc của tôi nó rất là tiring, nó mang tính gây mệt mỏi, tiring, khi tôi phải làm việc 12 tiếng một ngày. Number 8. The tuition fee for the online classes of Mr. John is steep, but I am pleased, nevertheless, due to the good quality. Cái học phí cho những lớp học trực tuyến của ông John là cao đấy, nhưng mà tôi pleased, tôi cảm thấy là hài lòng. I am pleased, nevertheless, dù gì tôi vẫn cảm thấy hài lòng do là cái chất lượng tốt. Number 9. Seeing pimple popping videos can be a satisfying experience for many people. Cái chuyện nhìn thấy những cái video mà nặng mụn á, có thể là một cái satisfying experience, một cái trải nghiệm mang tính là mãn nguyện đối với nhiều người. Tại nhiều người khoái coi cái video đó lắm, không biết tại sao á, nó tạo ra một cái cảm giác là đạt được thành quả gì đó sau khi mà nặng xong rồi cái quả mụn á.
You know, it's like some people they have that fetish. They like to see video of pimple popping videos because it gives them the feeling that they have achieved something. Nó cho họ cảm giác họ đã achieve, đã đạt được cái gì đó, you know. Number 10. Many people are fascinated by science and want to know more about it. Nhiều người thì là fascinated, rất là hào hứng, rất là khoái, rất là thích cái khoa học và muốn biết nhiều hơn về nó. Fascinated by science. Trong trạng thái fascinated. So they are in the status that they are fascinated. All right. 1.6 is you have to choose the correct answers in italics. In italic, các bạn phải chọn cái câu trả lời đúng mà in nghiêng. So it means like there's a lot of answer here. You have to choose the right one. So, of course, you can read these things afterwards slowly, like what I do, to practice your pronunciation as well. Các bạn hoàn toàn có thể đọc lại những cái bài này một cách chậm rãi giống như John đang làm nè, để mà luyện tập phát âm hơn. Hoàn toàn có thể làm như thế. Now, so number 1, the pandemic has had an absolutely devastating effect on many nations. So basically, devastating is a very strong adjective. It's an extreme adjective, so it must go with an extreme adverb. Nhớ dụ mà extreme adverb, adjective các bạn. Những tính từ hoặc trạng từ ở tận cùng về nghĩa nó phải đi chung với nhau. Mang tính tàn phá là nó kinh khủng lắm, thì nó là tận cùng về nghĩa, cho nên phải đi kèm với absolutely. The pandemic has had an absolutely devastating, absolutely devastating effect on many nations, not just in terms of human lives, but also on the economy. Cơn dịch bệnh đã có được một cái tác động cực kỳ là tàn phá lên trên nhiều đất nước, không chỉ nói về về cái mạng người, về đời sống con người hoặc là mạng người, mà cũng về cái nền kinh tế. The preventive the preventive measures such as social distancing and lockdowns have, we don't say very reduced, we say greatly reduced. Chúng ta không có nói là rất là giảm thiểu, mà chúng ta nói là giảm thiểu rất nhiều. Greatly reduce the productivity, and many businesses have to take action immediately. So about take action immediately. We don't say immediately take action. Chúng ta không nói là immediately take action. Chúng ta sẽ nói là take action immediately. Hành động ngay tức khắc. Many businesses have to take action immediately if they want to survive. The preventive measures, những phương cách phòng ngừa, những phương cách mang tính phòng ngừa, ví dụ như là giãn cách xã hội, social distancing, and lockdowns, và khóa cửa, lockdown không cho người ta ra ngoài, đã giảm thiểu một cách to lớn cái sức sản xuất. Tức là làm việc chẳng làm được việc gì. It's not like you can do anything. You cannot work. It's like greatly reduce the productivity. Giảm thiểu sức sản xuất rất là lớn. And many businesses have to take action immediately. Nhiều doanh nghiệp đã phải hành động ngay lập tức nếu mà họ muốn còn tồn tại nổi. Okay, so number 4, it's really important to move business online. Because why? If you look at number 3, they say that businesses have to take action immediately if they want to survive. So it's a serious issue. So you cannot choose quite important, because you have to choose really important, because this is something serious. So it's really important to move business online. Cái số 4 mình phải chọn là nó rất là quan trọng, thật là quan trọng, really important, để mà di chuyển những cái doanh nghiệp lên trên trực tuyến, lên trên mạng hết làm việc.
Tại vì sao? Cái ngữ cảnh cái câu trước đó nó ghi là những doanh nghiệp phải ngay lập tức hành động để họ muốn sống còn. Nó là một cái vấn đề sống còn luôn rồi, vấn đề nghiêm trọng luôn rồi. Cho nên bắt buộc là phải chọn là rất quan trọng chứ không phải là khá là quan trọng. Okay. And allow employees to stay safely inside or inside safely. Number 5 is to stay safely inside. Because why? Safely here is the adverb that gives information about the verb stay. It must be right after that. Cái chữ stay safely này là cái adverb trạng từ, nó bổ nghĩa ngay cho cái động từ to stay, cho nên nó phải nằm ở ngay trước đó. So to stay safely inside. And work hard, not hardly work, because hardly means rarely work, which is not it's nonsense in this case. So here number 6 must be work hard from the comfort of their own home. Số 6 không thể nào là hardly work được, tại vì hardly là hiếm khi làm việc, là không đúng, nó phải là làm việc chăm chỉ mới đúng, từ cái comfort of their own homes. So it is really important to move business online and allow employees to stay safely inside and work hard from the comfort of their own homes. Rất là quan trọng để mà di chuyển những doanh nghiệp lên trên mạng, lên trên trực tuyến hết, và cho phép những nhân viên ở một cách an toàn ở trong nhà và làm việc chăm chỉ từ cái sự thoải mái của cái ngôi nhà của riêng họ. Many people have lost their job due to the economic recession and are living in difficult. It's basically not an extreme adjective, so you cannot choose a completely difficult. We don't say highly difficult, it's just really difficult, you know. So number 7 is a really difficult situation. Số 7 người ta sẽ không dùng chữ difficult là một cái chữ mà tính từ difficult không phải là một tính từ mà tận cùng về nghĩa, cho nên không thể nào dùng completely difficult được, mà cũng không thể nào là mang tính khó cao được, highly difficult được, mà nó chỉ là thật là khó thôi, really difficult thôi. Living in a really difficult situation and having a job to put bread on the table. To put bread on the table means like to make a living, để kiếm sống á. Đặt bánh mì lên trên bàn tức là để kiếm sống, to make a living á. It's number 8 is vital. It means essential, crucial, and it's an extreme adjective. So you must use absolutely vital, which is also an extreme adverb, okay? Cái chữ vital, có tối cần thiết, nó bằng chữ essential, tối quan trọng, nó là một cái tính từ mà extreme, tận cùng về nghĩa, cho nên bắt buộc phải đi kèm với lại một adverb cũng tận cùng về nghĩa, đó chính là absolutely. So number 8 is absolutely vital. Many people have lost. Nhiều người đã mất việc của họ, đã mất việc do là cái sự suy thoái về kinh tế và đang sống trong một cái tình huống thật là khó khăn, rất là khó khăn, và có công việc để cho cái bánh mì lên trên bàn, tức là để có công việc để mà bỏ cái gì vô miệng á, để mà kiếm sống á, thì là cực kỳ tối cần thiết đối với họ. Business owners should also try to greatly enhance. We say greatly enhance, we don't say very enhance. Chúng ta không có nói là rất cải thiện, mà phải nói là cải thiện rất nhiều. Also try to greatly enhance shipping with robots. Shipping with robots and online payment in order to avoid contact with infected. If someone get infected, we don't say absolutely infected, because infected is not an extreme adjective. Cái chữ mà bị nhiễm nó đâu có phải là một cái tính từ mà tận cùng về nghĩa đâu, nó không thể đi kèm với absolutely được, mà cũng không thể nào là rất là bị nhiễm, những cá nhân rất là bị nhiễm, vô lý, không có chuyện này. There's nothing called very infected individuals. So potentially infected individuals is the correct answer. Số 10 nó phải là potentially infected individuals, những cá nhân có tiềm năng bị nhiễm bệnh, nó mới đúng. Không bao giờ có chuyện rất là nhiễm bệnh hay là cực kỳ nhiễm bệnh.
Okay, so now where's that? Business owners should also try to greatly enhance shipping with robots and online payment in order to avoid contact with potentially infected individuals. Những người chủ doanh nghiệp cũng nên ráng làm sao mà cải thiện đáng kể, cải thiện lớn, cải thiện thật nhiều cái chuyện mà tăng cường thật nhiều cái chuyện mà ship hàng hay là vận chuyển hàng với robot và cái chuyện trả phí trực tuyến để mà tránh contact, để mà tránh tiếp xúc với những cá nhân có tiềm năng nhiễm bệnh. So, okay, that's 1.6. Alright, let's come to the test practice. Bây giờ qua phần D nè. 1.7. The following reading passages are about astrology and the zodiac. Read it aloud. Read it aloud. Những cái đoạn mà đọc sau đây là nó được nói về tử vi và cung hoàng đạo, the zodiac. Read it aloud. Các bạn nên đọc cẩn thận, đọc kỹ, đọc luyện phát âm. So try to pronounce correctly everything, okay? Do it slowly, đọc chậm thôi. Try to pay attention to the ending sound. Cẩn thận chú ý đến cái âm cuối của từng từ. How long the vowels are, or is there any double consonants? Liệu có bất kỳ cái phụ âm kép, nguyên âm kép gì không, kéo dài hay không? The stress pattern in every word as well. Cái phương cách nhấn âm trong từng từ nữa. Okay, follow me. The study of astrology. The study of astrology has been widely regarded as a pseudoscience. Pseudo means fake, you know, fake. Pseudoscience by many scientists for many years. However, there are good reasons for its existence. Existence and popularity. Cái ngành học về các vì sao hay còn gọi là tử vi á, đã được nhìn nhận, đã được coi như một cách rộng rãi như là một cái khoa học giả, một cái ngành giả khoa học bởi nhiều nhà khoa học trong nhiều năm. Tuy nhiên có những lý do tốt cho cái sự tồn tại của nó và cái sự popularity, cái sự mà thông dụng được nhiều người biết tới của nó. The prefix astro means the sky, the star. And the suffix logi means to study. So simply put, astrology is the study of the effects of astrological bodies, or the stars and the planets, on the mood of people, and the events happening on Earth. It is an art that was developed around 2,400 years ago, or you can say 2,400 years ago. Nói 2,400 cũng được. 2,400 years ago, or 2,400 years ago, by the Babylonian, then by the Egyptians, and spread throughout Europe, Asia, and America during the centuries afterwards. Cái tiếp đầu ngữ astro có nghĩa là bầu trời hoặc là cái vì sao. Còn cái nó là cái tiền tố astro, còn cái hậu tố suffix đằng sau á, logi có nghĩa là gì? Là học, nghiên cứu. Cho nên đặt nó một cách đơn thuần đi. Cho nên cứ nói một cách đơn thuần đi. Đặt để một cách đơn thuần, tức là nói cách đơn thuần đi. Astrology là ngành học của những cái tác động của các vật thể ở trên trời, tức là những thiên thể, astrological bodies, hoặc là các vì sao và hành tinh lên trên cái tâm trạng của con người và các sự kiện đang diễn ra trên trái đất. Những sự kiện diễn ra trên trái đất. It's an art, nó là một cái ngành, nó là một cái nghệ thuật, nó là một cái ngành hoặc là một cái nghệ thuật mà đã được phát triển khoảng 2.400 năm trước bởi người Babylon. Babylonian, basically the person who live in Persia now, you know. Mấy người Babylon, cái chỗ mà Iran, Iraq với lại cái vùng Ba Tư á. Babylonian. Sau đó là bởi những người Egyptian, là người Hy La, những người Egyptian
những người Ai Cập cổ đại, những người Ai Cập, và nó đã lan rộng xuyên suốt châu Âu, châu Á và châu Mỹ. Này là châu Mỹ nha. America is like the continent America, you know. It's not just the United States of America. Cái chỗ này là châu Mỹ, tức là cái continent, cái lục địa châu Mỹ luôn nha, chứ không phải là mỗi mình nước Mỹ đâu. Châu Mỹ là bao gồm châu Bắc Mỹ, châu Nam Mỹ. So America here is the American continent, which means North America, South America as well. Và châu Mỹ xuyên suốt những cái thế kỷ sau đó. The zodiac, the zodiac, the zodiac, zodiac, zodiac is a system of astrology. Astrology. It consists. It consists of 12 zodiac signs, each occupying 30 degrees of the night sky. The 12 signs are further divided into elements: fire, water, air, and earth, depending on their properties. However, there is also another method of classification: cardinal, mutable, and fixed signs. Cái hệ thống zodiac, cái hệ thống về hoàng đạo, nó là một cái hệ thống của tử vi. Nó bao gồm 12 cái zodiac sign, 12 cái cung hoàng đạo. Mỗi cái cung thì nó chiếm lĩnh 30 độ trên cái bầu trời đêm. Cái 12 cái cung đó thì được còn được phân chia thêm nữa thành những cái nguyên tố lửa, nước, khí và đất, tùy thuộc vào cái tính chất của nó, những tính chất của nó. Tuy nhiên cũng có một cái phương cách khác để mà phân loại, đó chính là cardinal, cung thống trị, cung thống lĩnh. Mutable là có thể di chuyển, cung di động. And fixed sign là cái cung mà cố định. Everybody on this earth is born under one of those 12 signs, and they each possess, and they each possess their own unique, their own unique characteristics, depending on their birth months. Mỗi người trên cái trái đất này được sinh ra dưới một trong 12 cái cung đó, và mỗi một cái thì nó lại sở hữu những cái phẩm chất, tính chất đặc trưng riêng của chúng, tùy thuộc vào cái tháng sinh ra của họ. Okay, so after a few hours, here I am. I'm back. Sau một vài tiếng đồng hồ mà nó quay lại. Okay, let's do it. A person born a person born between the end of March and the end of April belongs to the fiery cardinal zodiac sign of Aries. Those people are said to be really impulsive, quite eccentric, highly energetic, and can get angry easily. However, they can be very good friends who will fight for you in case you get into trouble. They have the potential to be great leaders too. Một cái người mà được sinh ra giữa cái cuối tháng 3 và cuối tháng 4 thì thuộc về cái cung hoàng đạo mang tính thống lĩnh mà cung lửa mang tính thống lĩnh, tên là cung Bạch Dương, Aries. Những người như vậy thì được nói là người ta nói là rất là impulsive, rất là đụng chuyện tự nhiên, cái hứng lên thì làm. Impulsive mang tính hứng lên thì làm, hứng lên thì thích thì làm. Quite eccentric, khá là dị hợm, khá là gọi là khác người. Highly energetic,
có cái mức năng lượng rất là cao, and can get angry easily, và có thể trở nên nổi nóng, nổi điên lên rất là dễ dàng. Tuy nhiên họ có thể là những người bạn rất tốt mà sẽ sẵn sàng đánh nhau vì bạn trong trường hợp mà bạn gặp rắc rối. They have the potential to be great leaders too. Họ cũng có tiềm năng để trở thành những cái người lãnh đạo rất là tuyệt vời, rất là tốt nữa. Okay, next one. Being born a Taurus, born from the end of April to the end of May, an earthy and fixed sign that values material gain and comfort. Enjoyment over productivity can be a blessing. However, like the image, like the image of a bowl, those people can be incredibly stubborn, and slow in whatever they do. The trade-off is that their cooking skills are usually remarkably good. Được sinh ra là một người sinh cung Taurus, cung Kim Ngưu. Kim Ngưu từ cuối tháng 4 đến cuối tháng 5 là một cái cung mà cố định, mà là cung đất cố định, mà values mà rất là trọng cái, mà rất là tôn trọng, rất là trọng cái sự có được về vật chất, có cái sự rất là trọng cái sự mà rất là trọng về vật chất á, sự có được về mặt vật chất và sự thoải mái, cái sự enjoyment, cái sự hưởng thụ, là sự hưởng thụ hơn là cái tính sản xuất hay là làm việc nhiều. Họ thích hưởng thụ hơn là làm việc nhiều. Có thể là một cái blessing, có thể là một cái sự ban phước của trời đất, của ông trời, của Chúa, ban phước của trời đất. Tuy nhiên giống như là cái hình ảnh của một cái con bò đó, bull, những người này có thể cực kỳ là stubborn, là cực kỳ lì lợm, và họ chậm trong bất kỳ thứ gì mà họ làm. The trade-off is that, cái sự mà trade-off là cái may mắn thay, nó có một cái điều mà nó đỡ cho nó là rằng những kỹ năng nấu nướng của họ thì thường là tốt một cách đáng ngạc nhiên, một cách mà đáng chú ý luôn á, rất là giỏi, cách đáng chú ý luôn á. Okay, how about an airy and mutable Gemini? Airy and mutable Gemini. People who were born from May the 21st to June the 21st enjoy a well-founded reputation of being smart and witty. If you can endure their excessively talkative nature, of course. Don't blame them for coming late to an appointment, for they will surely be able to come up with a very good excuse. Also, they are notorious for being playful and intellectually curious. Vậy thì về cái cung song tử mà là cung di động, khí di động thì sao? Khí mà di chuyển thì sao? Những người mà được sinh ra từ cái ngày 21 tháng 5 cho đến ngày 21 tháng 6, họ hưởng thụ một cái reputation, một cái danh tiếng mà được lâu đời lắm rồi, danh tiếng mà được tạo dựng lâu đời lắm rồi. Một cái chuyện là họ rất là smart, họ rất thông minh và witty, vừa thông minh vừa lanh lợi đó cơ.
Witty means like you respond to things very quickly. Hồi đáp mọi thứ rất là nhanh, tức là lanh á, vừa khôn vừa lanh. Smart and witty. Nếu mà các bạn có thể chịu được cái bản chất mà nói nhiều, nói quá nhiều của họ, nói một cách mà excessively, nói dư thừa, nói quá nhiều như vậy, đương nhiên rồi. Don't blame them. Đừng có đổ thừa, đừng có đổ lỗi cho họ vì cái chuyện là đến trễ, đi trễ đến một cái cuộc hẹn, bởi vì họ sẽ chắc chắn là có thể come up with, có thể tìm ra được hoặc là nghĩ ra được một cái excuse, một cái lý do mà nghe rất là hợp lý, nghe rất là hợp tốt. Ngoài ra thì họ cũng sao? Họ cũng notorious, họ cũng khét tiếng luôn á, không phải nổi tiếng là khét tiếng, là nổi tiếng về điều xấu. Họ cũng khét tiếng một cái chuyện là chơi bời lắm, nghịch ngợm lắm, và rất là curious, rất là tò mò về mặt trí tuệ, tức là họ luôn luôn tò mò, muốn biết cái này cái kia. So it means like they really curious, they want to know new things. Okay, next one. The home loving, home, the home loving and grumpy Cancer is characterized by their trust issues, which are all rooted from their fears, from their fears. When they aren't moody, they can make absolutely excellent caretakers who will stop at nothing to nurture and heal you. Besides, their talents and artistic touch are unrivaled, and so are their cooking skills. So unrivaled means there is no competition. Nobody can compete with them with this. So rival is your opponent, and unrivaled means like there's no competition. Nobody can compete with them. Cái chữ unrivaled, không có đối thủ, tức là chẳng ai mà địch nổi cả, không ai mà so bì nổi bằng cái khả năng đó của họ cả. Cái tài năng và cái touch, cái sự cái gọi là cái chạm về mặt tinh tế, về mặt nghệ thuật, tức là cái khía cạnh nghệ thuật của họ nó rất là tinh tế, thì giống như là không ai địch nổi, không ai bì nổi, không ai so bì nổi, không ai có thể bằng nổi. Và cái kỹ năng nấu nướng của họ cũng như thế. So are their cooking skills. Kỹ năng nấu nướng của họ cũng rất là tốt. So basically their cooking skills are really good. They are also the soul. They are also the soul of any group due to being a cardinal sign of water element. Just don't provoke their sensitive side, or you will face their wrath. Their wrath. Will face their wrath. Face my wrath. Grumpy Cancer. Cái cung cự giải mà nó grumpy, nó lúc nào nó cũng càm ràm, lúc nào nó cũng mệt mỏi, càm ràm, và yêu cái nhà của họ, và rất là yêu căn nhà của họ. Thì cái con cung này được characterize, được có tính chất là được tạo dựng tính chất bởi những cái gì? Những cái vấn đề trust issue, những cái vấn đề về tin tưởng người khác. Giống như họ rất là gặp những vấn đề về tin tưởng người khác. Có thể là quá tin người, hoặc là quá nghi ngờ người khác chẳng hạn. Like basically sometimes they trust a lot of people, but sometimes they don't trust anybody. This is trust issues, những vấn đề về cái gọi là sự tin tưởng, which are all rooted from their fears, mà đều là có nguồn gốc, cái gốc rễ từ những cái nỗi sợ của họ. Khi mà họ không có moody, khi mà họ không có tâm trạng thất thường,
họ có thể tạo nên, họ có thể là những cái người caretaker, những người chăm sóc tuyệt vời, cực kỳ tuyệt vời, mà sẽ dừng lại, chẳng dừng lại ở bất kỳ điều gì đâu, chẳng có gì có thể ngừng họ lại để mà nuôi nấng hoặc là cho ăn, nuôi nấng và làm cho bạn được heal, giống như là hồi phục cho các bạn, nuôi nấng và làm cho các bạn cảm thấy tốt hơn. It's like nurture and heal you, which means makes you feel better. Besides, ngoài ra cái tài năng và cái sự tinh tế về mặt nghệ thuật của họ thì chẳng có địch thủ đâu, chẳng ai địch nổi. Và cái kỹ năng nấu nướng của họ cũng vậy. Họ cũng là cái tâm hồn của bất kỳ nhóm nào, do là cái cung mà thủ lĩnh, cung thống lĩnh hệ nước, cung thống lĩnh của cái nguyên tố nước. Chỉ đừng có mà provoke, đừng có mà khích nó lên, đừng có khích lên cái khía cạnh nhạy cảm của họ, hay là bạn sẽ đối mặt với lại cơn thịnh nộ, cơn phẫn nộ của họ đấy. Đừng có chọc nổi điên lên, ý là vậy. Okay, next one. The proud and brave Leo, born between July the 23rd to August the 22nd, enjoys showing off their artistic talents, and they are usually quite good with words. They have imaginative minds and crave for attention. They would prefer to have a nice group of friends or followers around them at all times, to witness them express themselves. However, being a fixed fire sign means that they can hold grudges. They can hold grudges. They can hold grudges and can be quite passive aggressive at times. Cung sư tử vừa brave, rất là hùng dũng, rất là tánh rất là anh hùng, tánh dũng cảm anh hùng, và rất là đầy cái sự tự hào. Cung này, người sinh cung này được sinh giữa ngày 23 tháng 7 và ngày 22 tháng 8. Thì họ thích showing off, họ thích khoe khoang cái tài năng nghệ thuật của họ. Và họ thường khá là tốt với từ vựng, từ ngữ, tức là biết cách nói chuyện. So it means they know how to talk, you know. They have imaginative minds. Họ có những cái đầu rất là đầy trí tưởng tượng, imaginative minds. Và họ crave, họ lúc nào cũng đòi hỏi cái sự mà chú ý cả của người khác. So it means crave for attention from the other people. Họ thích cái chuyện là có một cái nhóm bạn tốt, hoặc là những người mà followers, những người mà giống như là fan hâm mộ, người đi theo sau họ, xung quanh họ ở tất cả mọi thời điểm, để mà chứng kiến họ biểu đạt bản thân mình. Cái cung này cực kỳ cần attention luôn á. This sign really need attention, you know. Cần sự chú ý lắm luôn á. However, tuy nhiên, being a fixed fire signs, cái chuyện mà là cái cung lửa cố định, có nghĩa rằng là họ có thể hold grudges. Họ có thể giống như ghim ai đó ghét ai là ghim trong người. Hold grudges means like if you hate someone, you do not express it, but you remember, and then later on you will talk bad about a person, for example. Nhiều khi ghét ai đó để bụng, hold grudges là để bụng á. Xong rồi sau đó thì nói xấu người ta chẳng hạn. And can be quite passive aggressive at times, và có thể là có cái tính mà gọi là passive aggressive, là nó không hẳn là nó thể hiện ra ngoài đâu. Tính là hay chọc ngoáy á, tính hay nói xấu, chọc ngoáy người ta, passive aggressive at times, ở một số thời điểm. Okay, next one. What can be expected from the shy, down to earth Virgo who will stop at nothing to criticize every nook
and cranny, every nook and cranny of everything? The answer is they are service to the community. Virgos make very good designers, nurses, doctors, and organizers. Also, if you can overlook their dramatic and critical nature, they can be tireless. And wonderful caretakers who care so much for the well-being of their loved ones. Điều gì có thể được mong chờ từ cái cung xử nữ mà vừa shy vừa rất là nhát, rất là hiền lành nhát đó. Rất là nhát, và down to earth là một cái người mà đầu óc lúc nào cũng thực tế. Down to earth means you are very practical. Nói chung là cái đầu ở trên đất mà chứ không phải trên trời. So it means their minds are at very earth. They are not on the sky, you know. Mà cung này sẽ chẳng có gì có thể ngăn lại để mà họ criticize, để mà họ chỉ trích bất kỳ một cái ngóc ngách nào, nook and cranny, every nook and cranny, bất kỳ ngóc ngách nào của mọi thứ. Họ thích chỉ trích lắm, they really love to criticize. Câu trả lời là chính là cái dịch vụ hoặc là cái sự phục vụ của họ đối với cộng đồng. Điều có thể được mong chờ tức là sự phục vụ cộng đồng của họ. So basically, you can expect that they will serve the community very well. Các bạn hãy mong chờ là họ phục vụ cộng đồng, phục vụ người khác rất tốt. Virgos make very good designers. Những người sinh cung xử nữ có thể tạo ra được, có thể là những cái người nhà thiết kế rất là tốt. Những bác sĩ và y tá và những người tổ chức tốt. Nếu mà các bạn cũng có thể ngoài ra, nếu mà các bạn có thể look over, nhìn quá đà một cái gì đó thì mình sẽ không có nhìn thấy được nó rõ là cái gì. Overlook là giống như kiểu mà bỏ qua, giống như là mình biết mà mình bỏ qua. It's like it means overlook means like you know it but then you ignore it. Biết mà bỏ qua. Cái bản chất mà cứ hay critical, bản chất mà cứ hay chỉ trích và khá là thích drama, thích hỉ nộ ái ố, thích drama, thích này nọ của họ, thì họ có thể là những người chăm sóc tuyệt vời và chẳng biết mệt mỏi gì đâu, tireless and wonderful caretaker, mà là những người này họ chăm sóc quá mức đến cái sự mà khỏe khoắn về tinh thần thể chất của những cái người mà họ yêu thương. You know, they say so much of a good thing, it's a bad thing. Nhiều khi chăm sóc quá mức nó là một cái điều không có tốt. Okay, let's move on. Justice, beauty, and harmony are three prominent features of Libra people. Libra people. Born between September the 23rd and October the 22nd, though these people are usually very balanced, good looking, and they communicate very well. However, they can be quite lazy and complain a lot. On top of that, it can be tough for Libra, a cardinal air sign, to make to make decisions quickly. So indecisiveness is something they need to work on. Justice, công lý, beauty, cái đẹp, và sự hài hòa, harmony, là ba cái phẩm chất prominent. It means like very obvious, you can see it easily, có thể dễ dàng nhìn thấy. Ba cái tính chất này là ba cái phẩm chất mà dễ dàng nhìn thấy ở những người sinh cung thiên bình. Họ sinh ra giữa ngày 23 tháng 9 và ngày 22 tháng 10. Những người này thường rất là balanced, rất là cân bằng.
họ good looking, họ có cái ngoại hình tốt, ngoại hình đẹp, và họ giao tiếp rất là tốt luôn, giao tiếp rất giỏi. Tuy nhiên họ có thể khá là lười biếng và họ phàn nàn rất nhiều. Trên cả điều đó, có thể rất là tough, có thể rất là mệt mỏi, chán trường, có thể rất là mệt mỏi cho những người sinh cung Thiên Bình, là một cái cung hệ khí mà thống lĩnh để mà có thể quyết định một cái gì đó, tạo những quyết định một cách nhanh chóng. Tức là họ, cái sự mà vì thế cái sự indecisiveness, cái sự mà không có cái sự mà không có quyết đoán của họ thì là một cái gì đó họ cần phải xử lý, họ cần phải work on, họ cần phải tìm cách khắc phục. Okay, let's move on. Scorpios are notorious for their vengeful and lustful nature. Fortunately, not all Scorpios are the same. The fixed water sign is also very passionate and incredibly hardworking in their endeavors. Thus, they make good employees and business owners alike. Furthermore, they can be incredibly charming and very loyal. So it's a blessing to have one of them as friends. Những người sinh cung Bọ Cạp thì là khét tiếng luôn, vì cái bản chất mà vengeful hay báo thù, và lustful hay nói chuyện tình dục á, hay gọi là dùng chữ dâm á, là đúng luôn, lustful á, cái bản chất như vậy. Fortunately, may thay, không phải tất cả mọi người sinh cung Bọ Cạp đều như nhau. Cung nước cố định này thì cũng rất là passionate, rất là có passion, rất là đam mê, và cực kỳ là hardworking, cực kỳ là chăm làm việc, rất là chăm làm, rất là hardworking, rất là chăm chỉ trong bất kỳ trong những cái sự mà theo đuổi của họ, endeavors, những sự theo đuổi của họ. Vì thế họ sẽ tạo nên được những cái người nhân viên và những người chủ doanh nghiệp tốt. Cả hai cái như nhau, alike. Furthermore, thêm vào đó, họ có thể cực kỳ là charming, có cái duyên ngầm, có duyên, họ cực kỳ có duyên và trung thành. Cho nên thật là một điều có phước, thật là điều có phúc để mà có một trong số họ như là những người bạn của mình, thì là một điều có phúc đấy. Okay, let's continue. The carefree and artistic Sagittarius, born between November the 22nd and December the 21st, can bring joy to any party. However, despite being light-hearted and impulsive, they harbor much sadness in their hearts. The centaur indicates an individual with lots to explore in their lifetime. You know, Sagittarius, the symbol is basically the centaur, like half human, half horse. Cung nhân mã là cái biểu tượng là cái centaur, là cái con nhân mã là một nửa người nửa ngựa mà cầm cái cung. As a result, they make excellent storytellers and educators too. The trade-off is their straightforward nature, which can sometimes hurt people they love.
Cung nhân mã mang tính mà artistic, mang tính nghệ thuật, cung nhân mã mang tính nghệ thuật và vô lo, carefree, không có lo đâu, vô lo lắm. Những người này sinh ra giữa ngày 22 tháng 11 và ngày 21 tháng 12 thì cung này có thể đem đến niềm vui cho bất kỳ cái buổi tiệc nào. Tuy nhiên, bất chấp cái chuyện là light-hearted, nó không có serious, nó không có gọi là nghiêm túc đâu, rất là light-hearted, giống trái tim mà nhẹ nhàng, giống như không nghiêm túc nổi. It means they cannot be serious, they light-hearted and impulsive. Bất chấp cái chuyện là không nghiêm túc được và luôn impulsive là luôn hứng lên thì làm. Họ có thể harbor, bến cảng thì động từ to harbor là chứa chấp. Họ có thể chứa đựng rất là nhiều cái nỗi buồn trong trái tim của họ, trong thâm tâm của họ. Cái hình tượng nhân mã là nửa người nửa ngựa, nó indicates, nó chỉ định ra được, nó chỉ thị ra một cái cá nhân với rất là nhiều thứ để mà khám phá trong cuộc đời của họ. As a result, như một hệ quả, họ sẽ tạo thành những người kể chuyện rất là tuyệt vời và cũng là những người mà những nhà giáo rất là tốt nữa. The trade-off is, cái điều mà phải bù trừ lại là rằng cái bản chất straightforward, cái bản chất mà cứ thẳng thắn, rất là thẳng thắn của họ có thể đôi khi làm tổn thương những người mà họ yêu thương. Okay, let's move on. The authoritative, bossy and excessively hardworking Capricorns might seem to be not really boyfriend material for many, but they are really reliable friends who you can surely depend upon. They can sometimes be romantic and artistic too. However, don't be fooled by their slow and careful approach to everything, as they are highly intelligent individuals who know how to stand their ground and protect the ones they love. Những người sinh cung market làm việc chăm chỉ, cực kỳ chăm chỉ, mang tính bossy là giống như là mang tính ông chủ, bà chủ, hay chỉ tay năm ngón. Và authoritative là như là một cái người mà độc đoán quá, độc đoán. Thì những người này có vẻ như là không thực sự là một cái material, một cái người mà xứng đáng làm bạn trai đâu cho nhiều người. Nhưng mà họ thực sự là những người bạn rất là reliable, rất là có thể cậy nhờ được, có thể tin tưởng được, mà các bạn có thể surely, chắc chắn là bạn có thể phụ thuộc vào họ được. Họ có thể đôi khi là khá là romantic, khá là lãng mạn và mang tính nghệ thuật nữa. Họ cũng có thể lãng mạn và nghệ thuật nữa. Tuy nhiên, đừng bị đừng bị đánh lừa bởi cái approach, bởi cái cách tiếp cận cẩn thận và chậm rãi với bất kỳ thứ gì của họ. Bởi vì họ là những cá nhân mà có trí thông minh cao đấy. They are highly intelligent individuals. Mà là những người biết cách để mà stand their ground, đứng trên đất của họ, tức là làm sao? Biết cách mà đứng vững. Những người biết cách đứng vững, những người biết cách tự vệ. So stand their ground means like you know how to protect what you believe in. Biết cách bảo vệ những cái mà họ tin tưởng, tức là biết cách để mà bảo vệ chính kiến á, và bảo vệ những người mà họ yêu thương. Okay, let's continue. Moment. Being born under the fixed air sign of Aquarius between January the 20th and February
the 18th, the 18th. February, the 18th. In the winter time, might explain why the water bearers seem distant and cold at first. You know, water bearer, like the people who bear the water tank on top of them, is the symbol of Aquarius. Cái hình ảnh mà cái người mà mang nước á, là cái hình ảnh mà biểu tượng của cung Bảo Bình mà. Ruled by the planet Uranus. Uranus. They are tireless social workers who aims to make the society a better place, or bring drastic changes, drastic changes, and revolutionize it. Aquarians can be party people who find it hard to express their real emotions, and they are honest, phải là honest nha. Âm h là âm câm. This is the h is silent. So there are honest words might offend some means some people. Được sinh ra bên dưới cái cung hệ khí cố định Bảo Bình, tên là Bảo Bình, tức là sinh ra giữa ngày 20 tháng 1 và ngày 18 tháng 2 ở vào cái mùa đông á, thời gian mùa đông, thì có thể giải thích được tại sao những người mà mang nước như thế này dường như là họ xa cách lắm và họ lạnh lùng lúc đầu lắm. Được trị vì, được rule, đúng là được trị vì bởi cái hành tinh là Uranus, sao Thiên Vương đi, thì họ là những cái người mà hoạt động về xã hội tireless, không hề biết mệt mỏi, mà luôn nhắm tới chuyện làm cho xã hội thành một nơi tốt đẹp hơn, hoặc là đem đến những sự thay đổi drastic changes. Drastic means very it's a very big change, những sự thay đổi rất là lớn, đem đến những sự thay đổi triệt để và cách mạng hóa nó luôn, revolutionize it. Những người Aquarians, những người sinh cung Bảo Bình có thể là những người mà trong các buổi tiệc, những người mà hay đi tiệc tùng á, mà người này có thể là thấy rất là khó để biểu đạt lên cái cảm xúc thực sự của họ, và những cái lời mà rất là honest, những cái lời rất là không phải chân thành đó, mà honest là nó thẳng thắn, mà nó thô lắm. Những lời thành thật của họ có thể nó gây bực mình một số người. Okay, next one. The final zodiac sign of Pisces. Pisces is a mutable water one, which indicates their usual tendency to escape into their own world, and to deny truth. Nevertheless, Pisceans make reliable friends who you can confide in, and they will be there when you need them the most. They are strangely intelligent, and romantic nature makes them excellent musicians as well as scholars alike. Cung hoàng đạo cuối cùng tên là Song Ngư, là một cái cung nước di động, cung nước chuyển động, di động, mà điều này nó chỉ định ra một điều, chỉ định ra cái xu hướng bình thường của họ là họ trốn thoát vào cái thế giới riêng của họ, và họ chối bỏ không phải từ chối mà là chối bỏ luôn á, chối bỏ sự thật.
Dù gì đi nữa, những người sinh cung song ngư có thể tạo được những người bạn rất là reliable, những người bạn mà rất là đáng tin cậy, mà bạn có thể confide, các bạn có thể gọi là tâm sự với họ. To confide in someone mean you can talk about what you feel, what your fears, and without being afraid that your secrets will be told to the other people, you know. Những người có thể tâm sự tức là những người mà mình có thể nói chuyện, nói những cái cảm xúc, những cái kế hoạch, các thứ của mình, những cái bí mật mà không sợ người khác biết được. You can confide in. Và họ có thể luôn luôn ở đó, họ sẽ ở đó khi mà bạn cần họ nhất. Cái bản chất thông minh một cách lạ thường và lãng mạn của họ làm cho họ trở thành những người nhạc sĩ tuyệt vời, những người nhạc sĩ xuất sắc luôn á, cũng như là những nhà mà scholars, là những nhà học giả hay là những triết gia hay học giả, cũng cả hai khả năng đều có thể xảy ra. So okay, so 1.8, based on the content of the reading in exercise 1.7, answer this question. Mình phải dựa vào cái đoạn đọc ở bài số 1.7 này để mà trả lời những câu hỏi sau đây. So number 1, what is a term describing a field of study not recognized by many academics, meaning they don't trust it? Cái khái niệm nào mà được miêu tả cái gì là một cái khái niệm mà miêu tả một cái ngành học nhưng không được công nhận bởi nhiều cái người học giả hay là những người mà có học vấn cao, có nghĩa rằng họ không có tin tưởng về nó. So the answer for 1.8, number 1 is pseudoscience, giả khoa học, ngụy khoa học. Because basically, well, if you look at the first here, the first paragraph, they say widely regarded as a pseudoscience by many scientists. So scientists means academics. Những người scientist thì khoa học gia, tức là những người làm trong học thuật, academics, thì được coi như là pseudoscience, một khái niệm nói về một cái ngành học là astrology. So pseudoscience is basically describing what scientists think of a field of study, which is astrology. So this one, the answer is pseudoscience. Pseudoscience là câu trả lời đúng của câu số 1 này. Number 2, astronomy is the study of celestial bodies. Celestial bodies. They are physical, chemical, and biological components. Cái môn astronomy là môn thiên văn học, là cái ngành học của những cái vật thể trên trời, là thiên thể, những cái thành phần về vật lý, hóa học và sinh học của chúng. Astronomy and something used to be one field of study in the past. Ngành thiên văn học và cái gì đó đã từng là một ngành học trong quá khứ thôi. So basically the answer is astrology. Astronomy and astrology used to be one field of study in the past. Cái tử vi và cái thiên văn nó từng là một ngành học duy nhất thôi trong quá khứ. So basically, where can you find that from? Well, well, it's here you can see. Astrology is a study of the effect of astrological bodies or the star and the planet on the mood of people and the events happening on Earth. So basically, it's very similar because astronomy also describes the star and the planet, astrological body as well. So it's a safe assumption that they used to be one field of study in the past. Cái chỗ này nó nói là tử vi là một cái ngành học về tác động của ảnh hưởng của những cái thực thể thiên thể trên trời hoặc là hành tinh và các vì sao. Nó cũng thiên văn cũng vậy. Mặc dù nó là cái đích đến của nó khác nhau, tuy nhiên là đây là một cái safe assumption, một cái sự giả định rất là an toàn để có thể giả định một điều là chúng đến từ cùng một cái gốc gác. So basically here, the answer is astronomy and astrology. Câu trả lời sẽ là astrology ở đây. Number 3,
the Chinese people developed their own version of astrology, which is similar to the Western one in the fact that it also researches how the something affects humans and events. Những người Trung Quốc cũng phát triển được cái phiên bản của riêng họ về tử vi mà nó có giống với lại cái của phương Tây, trong một sự thật hiển nhiên rằng nó cũng nghiên cứu về cái cách mà cái gì đó ảnh hưởng đến con người và các sự kiện. So number 3 is astrological bodies, or you can talk about stars and planets. 3 đáp án, 3 different answers. You can say astrological bodies, stars or planets. Đó, các thiên thể hoặc là hành tinh hoặc là các vì sao ảnh hưởng đến con người sự kiện. So basically here they say astrological bodies of the stars and the planets on the mood of people and events happening on Earth. And they also say that it spread throughout Asia and Europe, Asia and America. So it is a safe assumption to say that the Chinese astrology is similar to the Western one in the fact that it also researches how the stars, planets, and astrological bodies affect human and events. Trên này có cái đoạn nói rõ là tử vi phương Tây nó nghiên cứu về cái cách mà các hành tinh hoặc là vì sao hoặc là các thiên thể ảnh hưởng đến những sự kiện con người này đó. Nó y chang cái chỗ này thôi. Thì có thể có một cái giả định an toàn, safe assumption, có một cái mình có thể suy đoán một cái giả định an toàn, đó chính là cái tử vi phương Đông của người Trung Quốc nó cũng giống cái sự thật hiển nhiên đối với tử vi phương Tây, đó là nó cũng nghiên cứu về những thiên thể, hành tinh hoặc vì sao ảnh hưởng thế nào đến con người và sự kiện. So number 4, instead of focusing on the 12 zodiac signs one a year time, each sign in the Chinese astrology occupies a year, which means there are 12 signs are spread over a span of 12 years. And signs depicted as animals, instead of dividing into, the answer is elements. Thay vì là tập trung vào 12 cái cung hoàng đạo one a year time trong một thời gian một năm, thì mỗi một cái sign, mỗi một cái con giáp hay là cái cung gì đó ở trong cái tử vi phương Đông của người Trung Quốc nó sẽ chiếm hữu một năm lận. Mà điều này có nghĩa rằng 12 cái con giáp đó thì được nó sẽ rải rác trong một cái khoảng thời gian 12 năm. Và những con giáp đó nó được những cái cung đó hoặc là cái con giáp đó được biểu đạt như là những con động vật, thay vì là chia thành những thành tố như là tử vi phương Tây. So why it's elements? Look at this one. They say the 12 signs are further divided into elements. And there's another method of classification which is cardinal, mutable, and fixed sign. But the only thing that counts here is the 12 signs are further divided into elements. Cái chỗ này nó nói rõ là 12 cái cung hoàng đạo được chia thành những nguyên tố, thì chỗ này rõ ràng là nó là cái thứ chính của tử vi phương Tây, thì là chỗ này nó sẽ nói là 12 cái năm và những cái con giáp được chia thành những con động vật, được biểu đạt như những con động vật, thay vì là được chia thành những nguyên tố, thành tố. So here it's like divided into elements. So elements. Number 4 is elements. Number 1.9. In order to fully understand and appreciate astrology and the zodiac, one needs to go to do in-depth reading into their own sign. Also, we should take things with a pinch of salt. Which means observe and come up with your own understanding of things, not trusting what the book says completely. Để mà có thể hiểu một cách hoàn toàn và trân trọng cái tử vi phương Tây và cái cung hoàng đạo, và cái cung hoàng đạo thì sao? Và cái hoàng đạo thì một người cần phải đọc thật là sâu vào cái cung của những cái cung hoàng đạo hoặc là con giáp tử vi của họ.
Tức là phải đọc sâu người ta mới hiểu được rõ nha. So you need to read deeply, in-depth reading. Ngoài ra chúng ta cũng nên làm gì? Take things with a pinch of salt. Nên là cái câu này là sao? Nhìn nhận mọi thứ với một nắm muối, tức là sao? Tức là chỉ quan sát và đi đến cái kết luận, cái sự hiểu riêng của các bạn về những mọi thứ này thứ kia, chứ đừng có mà tin tưởng những cái cuốn sách nó nói một cách hoàn toàn nhé. Okay, so here so 1.9 they ask you to match the zodiac signs 1 to 12 with 2 to 3 corresponding characteristics A to Z. Cái bài 1.9 yêu cầu các bạn match những cung hoàng đạo từ 1 đến 12 với 2 đến 3 cái tính chất phẩm chất tương xứng từ A đến Z. So you see, these are all the signs and here are all the characteristics. So, let's read them first. A, worries about nothing. Lo về không có thứ nào hết, tức là chẳng có lo lắng gì đâu. So it means they do not worry anything. B, attention grabbing, là những người mà có tính cứ hay nắm lấy sự chú ý, cứ hay đòi hỏi sự chú ý, cứ hay hay là cần sự chú ý. So attention grabbing means like attention, they love attention. C, picky in many things, which mean they like picky in many things means like they criticize things. Kén chọn ở nhiều thứ. Kén chọn với picky giống như kiểu mà hay chỉ trích thứ này thứ kia, hay kén chọn thứ này thứ kia. D, don't be their enemy, đừng trở thành kẻ thù của họ. E, the symbol of change, the symbol of change là cái biểu tượng của sự thay đổi. F, likes to indulge in good food, means like they like to eat a lot of good food for comfort. Thích là đắm chìm trong những cái đồ ăn ngon, tức là thích ăn ngon, ăn mặc đẹp rất nhiều. G, are usually forgetful, thường là hay quên. H, they work insane hours, họ làm việc rất là điên loạn, những cái giờ giấc làm việc rất là điên khùng, rất điên loạn. So they work insane hours means like they work a lot, tức là làm việc ví dụ 80 tiếng một tuần như hạn. I communicates excessively, giao tiếp một cách quá thừa, quá nhiều, quá dư thừa, quá nhiều. J, usually procrastinate. Procrastinate means like you leave things until the last moment and then you cramped. Like for example, deadlines. You procrastinate là hay trì hoãn, thường hay trì hoãn đến lúc cuối cùng mới làm. K, easy to be provoked, dễ dàng bị khích lên, dễ dàng bị khích bác lên, dễ dàng bị khích lên cho nổi điên lên. L, suffer from mood swings, chịu đau, chịu khổ, chịu mấy cái thay đổi tâm trạng thất thường. M, drama kings and queens, những ông vua bà chúa drama, những ông vua bà chúa có thích có chuyện hỉ nộ ái ố mới chịu được. N, nobody does the job better than them, không có ai làm việc tốt hơn là họ, không ai có thể làm được cái công việc tốt hơn họ được. O, likes to lead people, thích dẫn đầu người khác, dẫn dắt người khác. P, are known for giving blunt comments. Blunt means very honest and without any tact, không có khéo léo, không có tactful đâu, rất là honest, rất là thẳng thắn, không có kiểu mà sợ người khác tổn thương cái gì cả. Được biết đến vì cái chuyện là hay cho những cái lời đẹp, là bình luận rất là thẳng thắn, rất là thô thiển. Q, they give depth in everything they do, họ cho cái chiều sâu ở bất kỳ thứ gì mà họ làm. R, they are usually good looking people, họ thường là những người mà có ngoại hình tốt, đẹp. S,
kind and forgiving. Tử tế và hay bao dung, hay bỏ qua cho. T bakes amazing cakes. Có thể nướng là những cái bánh rất là tuyệt vời. You the mother figure, hình ảnh của người mẹ, người má, người mẹ, hình ảnh của người mẹ. V tends to lie to cover up mistakes. Có xu hướng là nói dối để mà cover up, để mà giống như là lấp liếm, đậy lại, che đậy, lấp liếm những cái lỗi sai. W they can offer a shoulder to cry on. Họ có thể cho các bạn một cái bờ vai để mà các bạn khóc. X it's tough to defeat them. Thật là khó khăn, thật là khó để mà có thể đánh bại được họ. Y they make excellent lawyers. Họ có thể trở thành những người luật sư mà xuất sắc. Z can handle stressful situations well. Họ có thể xử lý những tình huống mà căng thẳng rất là tốt. So, what do you think? So, according to what you have read in exercise 1.7, if you have understood it, it's easy to arrive by the answer. Nếu các bạn hiểu cái 1.7 rồi thì các bạn sẽ rất là dễ dàng có thể tìm đến được cái câu trả lời. So, 1.9 K, M, and O. So for areas, it's easy to be provoked. K, M, and O, right? Easy to be provoked. Drama kings and queens like to lead people. Đáp án của cung Bạch Dương đó là dễ dàng bị provoked, dễ dàng bị khích lên, là những ông hoàng bà chúa drama và thích dẫn dắt con người ta. Okay, for 2 is F and T. Taurus is like to indulge in good food and bakes amazing cakes. Cung Kim Ngưu thì làm sao? Họ thích đắm chìm vào những đồ ăn ngon và họ nướng lên những cái bánh rất là tuyệt vời. Gemini, how about Gemini? Gemini is I, V, and Z. Communicates excessively, tends to lie to cover up mistakes, and can handle such stressful situations well. Cung Song Tử thì có thể là họ nói quá nhiều, giao tiếp quá nhiều. Có thể là họ có xu hướng nói dối để mà che đậy lỗi sai và có thể xử lý những tình huống căng thẳng rất là tốt. Well, next one, what's that? L, U, and T. So Cancer suffer from mood swings. The mother figure, and T, it's T, bakes amazing cakes too. Because Cancer, they cook well. Cung Cự Giải có thể nấu ăn ngon mà, cho nên là bakes amazing cakes là có nè. Có nướng bánh rất là tuyệt vời nè. Họ thường bị tâm trạng thất thường nè. Và họ là cái hình ảnh của người mẹ trong các cung hoàng đạo. Okay, next one. B and O. So Leo, it's attention grabbing and they likes to lead people. Yes. Cung Leo thì làm gì thì họ rất là thích có sự chú ý người khác và họ thích dẫn dắt người ta, thích lãnh đạo người khác. Okay, C and U. So Virgo, they are picky in many things. Nobody does the job better than them, and the mother figures too, because Virgo they take care of the other people very well. Tại vì cung sử nữ họ chăm sóc người khác quá tuyệt vời, chính là hình ảnh người mẹ còn gì nữa. Và họ không có ai làm công việc tốt hơn họ. Nobody does the job better than them, of course. And what else? They are picky in many things, which means they criticize a lot. Họ hay chỉ trích, hay bắt vạch lá tìm sâu, hay bắt vạch lá tìm sâu, hay chỉ trích nhiều thứ. Okay, J, R, and Y. So Libra,
It's usually procrastinate. J, R, and Y. They are usually good-looking people, and they make excellent lawyers. So one thing about Libra is that you should not argue with them because you will never win. You will not win. Một cái về cái cung Libra đó là gì? Mấy bạn đừng có cãi nhau với họ, mấy bạn không thắng nổi đâu. Họ có thể làm những người luật sư vua cãi rất là xuất sắc. And what else? Họ có cái ngoại hình tốt. They're usually good looking people, yes. And they usually procrastinate, which means they can be lazy. And they wait until the last moment they do it. Họ thường lười lắm cho nên là hay trì hoãn. Okay, D and Q. Scorpio, it's don't be the enemy. Q, it's they give depth in everything they do. Cung bọ cạp thì là đừng có trở thành kẻ thù của họ, tại vì họ vengeful. Because they are very vengeful, you don't want to be their enemy. Họ thường có thể có xu hướng trả thù, cho nên đừng có làm trở thành là kẻ thù của họ nhé. Và họ cho cái chiều sâu trong bất cứ thứ gì họ làm. Because of course these people they are very charming, they have a hidden charm. Họ có duyên ngầm và họ sâu sắc. Tức là họ cho cái sự sâu sắc vào bất kỳ thứ gì họ làm. Okay, next one. A, S, and P. So Sagittarius worries about nothing. Kind and forgiving and are known for giving blunt comments. Cung nhân mã thì là sao? Họ vô lo lắm, chẳng lo về gì cả. Hay thường là cho những cái lời bình luận khá là thô thiển, khá là thô, không có khéo léo. Nhưng mà họ lại là cái người tử tế và hay bỏ qua cho, hay forgiving. Okay, next one. H and X. So Capricorn, it's they work insane hours and it's tough to defeat them. Cung ma kết thì rất là khó để mà đánh bại được họ, because they stand their ground, they protect their loved ones, yeah. Tại vì họ biết cách đứng vững và họ bảo vệ tất cả những gì họ tin tưởng và những người họ yêu, cho nên rất khó để đánh bại họ. So it's very tough to defeat them because they stand their ground, they protect their loved ones. And then they are excessively hardworking. Họ làm việc kinh lắm, cho nên là họ là work insane hours. Okay, E and P. So Aquarius, it's the symbol of change and are known for giving blunt comments. Những người sinh cung Bảo Bình thì là được biết đến do là những cái lời bình luận rất là thô thiển và là cái biểu tượng của sự thay đổi. Of course, if you remember Aquarius, they revolutionize things. They want to make social changes. Bảo Bình thích làm những sự thay đổi xã hội, cho nên họ là biểu tượng của sự thay đổi là vậy. Họ thích cách mạng hóa mọi thứ. Và họ cũng cho những lời bình luận khá là thô. And the last one is Pisces. It's G and W. Are usually forgetful, thường quên. And W is they offer a shoulder to cry on. Các bạn có thể tâm sự với họ, tức là họ cho một cái bờ vai để các bạn khóc, có thể tâm sự. Of course, you can confide in them, which means they can offer a shoulder to cry on. Đương nhiên rồi. But they often forget things. Yes, họ thường quên thứ này thứ kia. True. Okay, now let me take a break first. Okay, so now let's come to part E, extra exercises. Bây giờ qua phần bài tập thêm các bạn. Let's do 1.10. Read the speaking test task and its possible response. Not all adjectives and or adverbs underlined below are right or wrong. But if they are wrong, write a correction. Các bạn phải đọc cái bài mà một cái câu hỏi speaking như sau và một cái hồi đáp mà có thể được sử dụng để mà trả lời cái câu này. Cái đề này yêu cầu là nó nói là không phải tất cả tính từ và hoặc là trạng từ mà được gạch dưới bên dưới là sai hết hoặc là đúng hết đâu nha. Nếu mà chúng sai thì các bạn viết cái sự sửa sai ra. So basically, this one they ask you to describe a good friend that you have. Bạn yêu cầu mình là miêu tả một cái người bạn tốt mà các bạn có.
You should include who he or she is. Mình nên thêm vào là cái ý là anh này, cô này là ai, bạn này là ai. How you knew each other, làm thế nào các bạn đã quen biết nhau. What quality does he or she have? Qualities. Cái người này có cái phẩm chất, tính chất như thế nào. What activities you often do together? Bạn thường làm cùng nhau những hoạt động như thế nào. Okay, so let me read through this one. Okay, one of my best friends is called Shira. I met her 10 years ago in one of the one of the out of town cocktail parties that I attended. So you can see here, it's out of town cocktail parties. So party is a noun here. Cocktail describe what type of party it is. And out of town is the position where it is. Cái chữ parties là danh từ, là cocktail nó thể hiện cái loại tiệc gì, đó là tiệc cocktail, cái loại, cho nên nó nằm ở cuối cùng. So that's why cocktail at the end. And out of town is the position of the location of that party. So there were so many people there. There were so many people there, but I came there alone. She was the first person to strike up a conversation with me. To strike up a conversation means like they are the first one who talk to you. They are the first one who converse or who started a conversation with you. Một trong những bạn tốt nhất của tôi tên là Shira. Tôi đã gặp cậu 10 năm trước trong một trong những cái bữa tiệc cocktail mà ở ngoài thị trấn, ngoài cái thành phố, ngoại thành mà tôi đã tham dự. Đã có rất là nhiều người ở đó, nhưng mà tôi đã đến đó một mình. Và cậu đó là cái người đầu tiên để mà bắt chuyện, to strike up a conversation, bắt chuyện với tôi. Tức là cái người đầu tiên mà gặp gỡ nói chuyện mình á. Shira is such a sweet and caring friend. Why sweet and caring? Because basically this is her characteristics. So they are of the same type. So you have to use N in between. Cái tính chất của cái cô này, Shira này, là cổ rất là ngọt ngào và rất là chăm sóc tốt. Cho nên đó là cả hai cái tính chất này nó đều cùng một cái loại cả, cho nên phải có N ở giữa. Sweet and caring. We don't say caring and sweet. We say sweet and caring. Mình sẽ nói là sweet and caring chứ không phải là caring and sweet, you know. Okay. Who I can always confide in when I'm in trouble or worry about something. She works as a psychologist and a freelance musician. Because freelance describe the type of musician. So she works freelance, so it means she doesn't work for anybody. Cái chữ freelance thì nó thể hiện cái loại nhạc sĩ nào, đó chính là nhạc sĩ làm tự do. So freelance musician in the city, so you can imagine that she can understand people very well. Because why? Here you are trying to give information about the verb understand. How she understand? She understands people very well because it's an adverb to give information about the verb understand. Cái chỗ này là nó miêu tả cái chuyện là cổ hiểu con người ta như thế nào. Cổ hiểu con người ta rất là tốt. Nó phải là cái trạng từ very well để mà nó bổ nghĩa cho cái động từ understand. Very well. And her guitar and singing skills are amazing. Because why? You are trying to describe her guitar and singing skills. So it's a noun. So you're trying to describe a noun, you should use an adjective. So here it's amazing, not amazingly. Okay. Chỗ này là mình đang miêu tả cái kỹ năng hát và kỹ năng đánh guitar của cổ. Đó chính là một cái danh từ. Cho nên mình miêu tả danh từ mình sử dụng tính từ phải là amazing mới đúng. Shira is such a sweet and caring friend. Shira thật là một người bạn ngọt ngào và hay chăm sóc, hay quan tâm chăm sóc, mà tôi có thể luôn luôn confide in, tôi có thể luôn luôn tâm sự với khi mà tôi đang gặp rắc rối hoặc là lo lắng về cái gì đó. Cổ làm việc như là một cái người bác sĩ tâm lý học, psychologist, và một cái người mà nhạc sĩ tự do ở trong thành phố, cho nên là anh chị hoặc là con người ta có thể mường tượng rằng là cô này có thể hiểu được con người ta, hiểu người,
hiểu chuyện rất là tốt. Thấu hiểu con người rất là tốt. Và cái kỹ năng hát và đánh guitar của cổ thì tuyệt vời lắm. We often hang out together with other friends in places like small local bars. So basically bars are noun here. Small is a size, local tells you the position of that, or you can also say that local bars is a type of bar. It's a local bar, not international bar or some other kind of bars. Cái chỗ này phải là small local bars, tại vì sao? Bars là cái danh từ ở đây, local là vị trí, hoặc là có thể nói là cái loại bar gì, đó chính là bar địa phương nhỏ. Nhỏ nó chính là cái kích cỡ của nó, cho nên là small local bars, ok? Size first, ok? Cái kích cỡ nó phải nằm trước. Small local bars or popular places where I can play the piano too. So we often jam together on stage. Needless to say, since our personalities match number 8 is very well. We say that a personality match very well. We don't say personality match very fine, you know. Mình sẽ nói là cái tính cách nó match, nó hợp nhau rất là tốt, rất là hợp nhau thì match very well. Cho mình nói là match very fine đó. We understand each other not highly well, but we say number 9 is we understand each other very well, or we understand each other quite well. Không ai nói là hiểu nhau tốt, có độ tốt cao đó, mà chỉ nói là hiểu nhau rất là nhiều. Understand each other very well, hoặc là hiểu nhau khá nhiều. Understand each other quite well. So nobody say highly well, you know, or very fine here when we play music together. We often hang out together with small friends in places like small local bars or popular places where I can play the piano too. So we often jam together on stage. Chúng tôi thường hang out, chúng tôi thường là đi chơi cùng nhau với những bạn khác ở những cái nơi như là những cái quán bar địa phương nhỏ nhỏ, hoặc là những cái nơi mà được nhiều người lui tới, nhiều người biết tới, nơi mà tôi có chơi piano nữa, cho nên chúng tôi thường jam together, tức là chơi nhạc chung với nhau á, trên sàn diễn. Needless to say, since our personalities match very well, we understand each other very well or quite well when we play music together. Không cần needless, không cần phải nói thì cũng biết. Từ khi cái tính cách của chúng tôi nó hợp nhau rất là nhiều, rất là tốt, hợp nhau. Chúng tôi hiểu nhau nhiều lắm. Chúng tôi khá là hiểu nhau khi mà chúng tôi chơi nhạc cùng nhau. Of course, friendship is not always a bed of roses. So it means that it's not always like fun and joy. Of course, friendship can be sometimes there are bad moments too. Có những cái lúc mà nó không được tốt đẹp cho lắm, nó không phải lúc nào nó cũng đầy hoa hồng đâu. And we do differ in certain aspects. In some certain aspects. Một số cái khía cạnh nhất định. Not some certainly, okay? Some certain aspects. Đương nhiên tình bạn không phải luôn luôn là một cái giường đầy hoa hồng, và chúng tôi có khác biệt ở một số cái khía cạnh nhất định. I am a we cannot say totally analytical person, because analytical is not an extreme adjective. So that's why we say very analytical person, highly analytical person, rather analytical person, or quite analytical person. Tại vì sao? Analytical is not an extreme adjective. Cái từ analytical này mang tính phân tích này, nó không phải là một tính từ mà tận cùng về nghĩa, cho nên nó không thể nào đi cùng với totally là một cái adverb, extreme adverb như vậy được. Cho nên nó phải là tôi là một người rất là mang tính phân tích. I'm a very analytical person. Or I am a quite analytical person. Tôi là một người khá là mang tính phân tích. Or I'm a highly analytical person. Tôi là một người có tính phân tích cao. Or you can say I'm a quite analytical person. Một người khá là mang tính phân tích. And Shira is just number 12. It's correct.
Shira is just too kind in many situations. Và Shira thì chỉ hơi gọi là quá tử tế ở nhiều tình huống quá. Ở nhiều tình huống. So I feel I always have to point out to her that not everybody will be as we don't say highly kind and sweet. Never. Because it's weird. Nó nghe không tự nhiên chút nào khi mình nói là tử tế và ngọt ngào cao đó, mức độ tử tế và ngọt ngào cao, không có ai nói vậy đó. We just say will be as kind and sweet as she is. Nó chỉ có kind and sweet thôi. Cho nên tôi cảm thấy cô này quá tử tế nhiều tình huống, cho nên tôi cảm thấy tôi luôn luôn phải point out, phải chỉ cho cô biết được rằng không phải người nào cũng tử tế và ngọt ngào như cô. Okay. Let me see, you have okay, 11. Alright, so now we come to 1.11. Fill in the missing gaps with the correct vocabulary from the box below in their correct forms. You are asked to do that. Các bạn được yêu cầu là điền vào những cái khoảng trống ở trong với cái từ vựng đúng từ cái bảng bên dưới, từ cái hộp bên dưới ở cái dạng chính xác của chúng. So we have rise, increase, decrease, drop, slow, slight, impressive, dramatic, gradual, rapid, sharp and steep. Rapid mean very fast, you know. Cái chữ rapid này có nghĩa là rất là nhanh chóng. Okay, so exercise number one, they talk about the production of smartphones in a company in 2020. Cái số 1 này nói về sự sản xuất của điện thoại thông minh ở một cái công ty vào năm 2020, smartphones. And this one is production in millions. Đây là cái sự sản xuất hàng triệu đơn vị nè. So this is month. So A, from January to May, the figure rose. From January to May, you can say that it's from 25, around 25, all the way to 50, around 49, 50 something. So it was quite a lot. Okay, sorry, I had a phone call. Vừa có người gọi điện, sorry. A, from January to May, the figure rose something from roughly 25 to 50 million units. Tăng gấp đôi luôn á, it's a two-time increase. So basically for number one, it's an impressive rise, or you can say a steeply rise, sharply rise, or it's basically 4 months, from January to May, you can say a rapid, it can rise rapidly. Can rose rapidly. Cái chỗ này là từ tháng 1, tháng 5 thì 4 tháng như thế này, thực sự có thể dùng tăng gấp đôi như thế này, mình có thể nói là tăng nhanh, tăng ấn tượng. Rose impressively, you can say rose sharply or steeply, tăng mạnh. Or you can say rose rapidly if you want to. Có thể nói là tăng nhanh cũng được. From roughly 25 to 50 million units. However, in the following month, there was a relatively slow something. You know that you have to put a noun here. Mình biết mình phải điền một cái danh từ nào đó. Theo những tháng theo sau thì có một cái sự gia tăng rất là tương đối là chậm. So it was a relatively slow rise, or you can say slow increase. Yes. So you can say a slow rise or slow increase is a noun, danh từ á. So B. So for B, you can say there was an impressive rise from January to May, or well, for B, a sharp rise also okay, I think. A steep rise also okay. An impressive rise okay too. But a rapid rise, okay, I think I can accept all those things. Mình nghĩ là cái chỗ này, cái số chữ B này á, nó có thể là một cái impressive rise, rapid rise, steep rise hay là sharp rise đều được nha. From January to May, followed by a climb. A climb means like it climb up. Like it's climb up means it increases. Followed by a something climb in the following month. So you can say followed by a slow climb in the following month, or you can say a gradual or a climb in the following month as well.
Cái chỗ này có thể ghi là được theo sau đã có một cái sự gia tăng ấn tượng, gia tăng mạnh, gia tăng nhanh gì đó từ tháng 1 tháng 5, được theo sau bởi một cái sự leo lên chậm chậm, a slow climb, hoặc là có thể nói là a gradual climb, một sự leo từ từ trong những tháng sau đó. Okay, so number 2, what do we have here? So it talks about the courses sold. Courses here means like study courses, you know. Cái courses ở đây có nghĩa là những cái khóa học á. Courses sold, khóa học được bán ra. And this is the year. And when the pandemic broke out, what happens? Khi mà dịch bệnh bùng nổ thì sao? You can see that the number of courses sold increased a lot. However, look at the units. You see, you have to look at the units to see like how much it increases, you know. Mình phải nhìn vào cái đơn vị để biết được là nó tăng bao nhiêu. So like here from about 105, it increases to about 120 in 2020, and then it increased rapidly to more than 200 in 2021. Cái chỗ này các bạn phải đọc biểu đồ, các bạn phải biết đọc biểu đồ cho đúng nha. Thì ở đây làm sao? Thì ở đây từ năm 2018 nó có khoảng 105 khóa học thôi, nó tăng lên đến 120, không đáng nhiều đó. Đến trong 2 năm mà tăng không đáng nhiều đó. Và từ năm 2020 đến 21 nó tăng từ 120 lên đến trên 200, tức là tăng rất là nhanh. So it's a very fast increase here. So A, the figure improved. Improve means like it increases. Nó cải thiện tức là nó có tăng. The figure improved something from 2018 to 2020. So you can say improve slowly or improve gradually. Cái chỗ này các bạn có thể nói là nó cải thiện một cách từ từ hoặc một cách chậm rãi từ cái năm này đến năm này. At the beginning of 2020, it accelerated. To accelerate means you increase in speed. Gia tăng về tốc độ, tức là tăng gia tốc gia tăng về tốc độ. Increase in speed, it accelerated something, reaching more than 200 courses by 2021. So it accelerated rapidly, nó tăng tốc rất là nhanh. It accelerated sharply or steeply, gia tăng rất là mạnh mẽ, gia tăng rất là dốc lên. Or accelerated impressively, một cái ấn tượng. Because why? From 120 to about more than 200 is like almost double. So that's impressive, steeply, sharply, or you can say that. But then in 1 year, it increased that much. It's a very rapid rise as well. So it accelerated rapidly, you can say that. Trong có 1 năm thì nó gia tăng một con số từ 120 lên hơn 200 là nhanh lắm đấy. Nó sẽ là accelerated rapidly, tăng tốc nhanh chóng. Or you can say like increase, accelerated sharply, steeply, impressively. Reaching more than 200 courses by 2021. Ở đầu năm 2020, nó gia tốc nhanh chóng hoặc là ấn tượng gì đó, đạt được hơn 200 khóa học vào năm 2021. So B, there of course you can write there was a rapid, there was a slow or gradual improvement in the number of courses sold from 2018 to 2020. Đã có một cái sự cải thiện chậm rãi hoặc là từ từ trong cái số lượng khóa học được bán từ năm 2018 đến năm 2020. Cái figure ở đây là con số nha các bạn, hoặc là cái thông số, con số gì đó. Okay, afterwards, sau đó, something rise could be observed. Một cái sự gia tăng gì đó có thể được nhìn thấy. So here it's here's a rapid, a steep, or a sharp rise could be observed. An impressive, basically I wrote here A, so you know that you cannot use impressive, you know. Mình để chữ A ở đây chứ không phải là an nha, cho nên mấy bạn biết được là không điền impressive ở đây được. Because I wrote here A, not an, so you cannot use unimpressive rise here. Okay, unimpressive rise. Okay, no. Number 3, what's in the buffet? What's in a buffet?
điều gì, cái gì ở trong một cái tiệc buffet. So this is a typical buffet in 2021 and 2014. Một cái bữa tiệc buffet điển hình vào hai cái năm khác nhau này. So remember, when you have a pie chart, always start from, because here, always start from here, because a pie chart look like a clock, right? Một cái pie chart nó nhìn như là một cái đồng hồ đó, thì đương nhiên cái góc mình 12 giờ luôn là cái góc mà mình bắt đầu. So this one is a 12 o'clock position. 12 o'clock position. So you always start from here and going clockwise, và đi theo chiều kim đồng hồ clockwise. Clockwise. Always go clockwise like this. So of course, starting first, it's vegetable and fruits. Đầu tiên nó sẽ là cái phần mà về rau củ quả, rau và các loại trái cây. And then going here you have rice, beef or pork. Chicken, beef or pork. Cái phần này nó sẽ là cái phần về gà, thịt gà, thịt bò hoặc là thịt heo. And this one, the last one, is rice, noodles or bread. Nó nói về cơm, mì hoặc là các loại bánh mì. So you can see the difference here. So after like about 7 years, you can see a lot more vegetable and fruits and much less rice, noodles or bread, while chicken, beef or pork remain the same, right? Có thể là các bạn thấy được là sau một khoảng thời gian 7 năm như thế thì là cái lượng mà rau củ quả nó tăng lên đột biến 6 lần luôn á. Like a 6-time increase from 10 to 60 for vegetable and fruits. And you can see that rice, noodles or bread dropped by 9 times actually. Because 54 going to 6, it's a 9-time decrease. Cái rice, noodles or bread nó giảm từ 54 cho xuống còn 6%, tức là nó giảm đến tận 9 lần nha. Trong khi cái phần còn lại này vàng vẫn giữ nguyên. So what do you say? Okay, so let's say the vegetable and fruits content increase. This is like a 6-time increase, so of course it's increased dramatically, right? So tăng đến cái tỷ trọng, cái nội dung hay là cái thành phần về trái cây và rau củ quả nó gia tăng 6 lần luôn á. Thì cái này chỉ có thể là tăng một cách ấn tượng, một cách mà rất là kịch tính mà thôi. Nó ấn tượng là cỡ 2 lần hay 3 lần gì đó là cùng thôi. Còn kịch tính tăng đến 6 lần trở lên là kịch tính rồi. So if it's increased like about 2 times, it's impressive, but this is increased like by 6 times, it's a lot. So it's a dramatic increase dramatically. While the percentage of meat remain relatively unchanged. Cái thành phần về rau củ quả và trái cây nó đã gia tăng một cách kịch tính, increase dramatically. Trong khi cái tỷ lệ phần trăm của thịt nó vẫn còn tương đối là không có đổi. However, the ratio of carbohydrates. So carbohydrates is basically sugar, you know. Carbohydrate means sugar, wheat, rice, so it means like rice, noodles or bread. Cái tỷ trọng của chất đường bột, tức là có bao gồm gạo, mì và các loại bánh mì á. So basically here they give you an adverb. So it means you have to put a verb here. Ta cho các bạn cái trạng từ, các bạn biết phải điền vào động từ chứ. So the ratio of carbohydrates decreased by 9 times. So you can say that it decreased, or you can say it dropped. Rơi xuống, dùng chữ drop thì nó mạnh hơn chút xíu. Dropped is actually a bit stronger than decreased. But you can use both. Có thể dùng cả hai được, mặc dù là cái drop nó mạnh hơn chút xíu so với decrease. So decreased or dropped dramatically or strongly. So one thing to remember when you look at all these exercises, why do I use a lot of verb in past tense? Tại sao tôi lại dùng rất là nhiều động từ ở trong những cái bài này? Tôi dùng động từ quá khứ hết. Tại vì những cái năm này á, so với hiện tại nó đều là trong quá khứ hết rồi, nó đều là trong dĩ vãng, là trong quá khứ hết rồi. Cho nên là những cái hành động này đều nên để ở quá khứ hết. So basically, why do I use past tense a lot in all these exercises? That's because all this time
all of them are basically in the past already. So that's why I use past tense. Or B, okay, let's do B. There was a something sixfold something in vegetable and fruits. So basically, there was a dramatic sixfold increase or rise. So the noun increase or rise, cái anh từ increase hoặc là rise. There was a dramatic sixfold increase or sixfold rise. 6 lần gấp, tức là 6 times, 6 lần. Đã có một cái sự gia tăng hoặc là sự rise một cách kịch tính 6 lần về cái rau củ quả và trái cây. Sixfold. I think sixfold here without S. Cái chỗ sixfold này đúng là phải là không có S nè. So there should not be an S here because if it's an adjective to provide information about something else, you should not care about like plural form here. There should not be an S here. Chỗ này nó sai xíu đó. Sách đúng là phải là không có S nha các bạn. And an even greater 9 times. So an even greater 9 times dropped or decreased or dropped in carbohydrates content. Và một cái sự rơi xuống hoặc cái sự giảm còn to bự hơn là 9 lần về cái thành phần carbohydrates, cái thành phần mà chất đường bột. So times here they naturally has S to mention like how many multiples, how many times. So that's why there's an S here. Cái chữ times này là số lần, nó tự nhiên nó đã có chữ S sẵn đó rồi chứ không phải là do plurals đâu. Nevertheless, there was roughly no change in the percentage of meat. Dù gì đi nữa đã có gần như là không có sự thay đổi nào. Gần như không có sự thay đổi nào về cái tỷ trọng về cái tỷ lệ của thịt, các loại thịt. So let's go to number 4 now. Okay, so number 4 it talks about the fluctuation in temperature of Ottawa, which is the capital city of Canada in 2021. Cái số 4 là nói về cái sự biến thiên, fluctuation là cái sự lên xuống bất thường á, về nhiệt độ ở cái vùng Ottawa, tức là thủ đô của Canada vào năm 2021. So here you see the month, những cái tháng nè. And here is temperature in degrees Celsius. Và đây là nhiệt độ ở nhiệt độ C nhé các bạn. So you can see like at roughly 16 degrees in March, ở gần như là cỡ 16 độ C ở tháng 3. The temperature something marginally. So basically you can see the temperature increase marginally, right? Cái chỗ này số 4A nó ghi là increase hoặc là rose đều được. Bởi bên này quá khứ rồi. So this is a past tense, of course. Past is in a past, so I use past tense. So the temperature increased or rose marginally. What does it mean marginally? Increase or rose marginally means like it's not to the center, it's just only at the margin. So it doesn't increase that much. Gia tăng hoặc là tăng mà ngoài lề, tức là sao? Tức là nó không có vào trọng tâm, nó không có tăng mà một cách đáng kể. Tăng ngoài lề thôi, tăng không đáng kể. It only increased or rose marginally before something. And here you have a linking word or you have a conjunction. So if you use any verb, it should be in verb ing form. Cái chỗ này nó là before, thì nó là một cái liên từ hoặc là một cái từ để nối ý các thứ, thì đằng sau đó là verb nên là ở dạng verb ing á. So before dropping or decreasing slightly in April. You can see a little bit drop here. Các bạn có thể thấy được cái chỗ nó hơi giảm chút xíu cái này nè. Tháng 4 nè, this is in April. Before dropping or before decreasing slightly in April. Trước khi rơi xuống một cách chút xíu xìu vào tháng 4. In June, tháng 6 thì sao? From 20 degrees, khoảng từ 20 độ C, it skyrocketed. Rocket, going to the sky, tên lửa bay lên bầu trời. Thì động từ to skyrocket là giống như bắn lên trời luôn á.
tăng đột biến. So skyrocketed means it increased like suddenly. It increased very suddenly and very fast. Nó gia tăng rất là đột biến và tăng rất nhanh. Nó là skyrocketed. It skyrocketed to 37 degrees Celsius in July. Nó bắn lên đột biến đến 37 độ C vào tháng 7. Before, this is like you like plunging or dropping sharply in the following month. So before decreasing or dropping, you can say decreasing or dropping sharply in the following month. Trước khi rơi xuống một cách rất là dốc, rất là mạnh vào những tháng sau đó. So this one is like about 37. It dropped a lot to like 9 or 8 degree. You will feel it like it's really hot and then suddenly it's like really cold, you know. Giảm từ 37 độ C xuống còn có cỡ chưa đến 10 độ là nó lạnh lắm á. Đột ngột lắm luôn á. Mình sẽ cảm thấy luôn. So B, there was a something rise in temperature. So there was a slight rise in temperature. Đã có một sự gia tăng nhẹ về nhiệt độ. There was a slight rise in temperature in April and remained constant until June. Và nó vẫn còn không đổi cho đến tháng 6. The month of July witnessed an impressive increase as it reached 37 degrees before a rapid drop or decrease could be observed in the following month. Đã có một sự gia tăng nhẹ, a slight rise về nhiệt độ ở tháng 4 và nó vẫn giữ nguyên không đổi cho đến tháng 6. Cái tháng July, cái tháng 7 á, nó đã chứng kiến một cái sự gia tăng ấn tượng, an impressive increase, một sự gia tăng ấn tượng, bởi vì nó đạt được đến 37 độ C. Well, here I think you can say, okay, here they say skyrocketed to 37 degree. Here, well, you can use the same word, I think, like witness but there's no real adverb form for skyrocket, you know, skyrocketed. There's no skyrocketedly, you know, no, there's nothing like that. Mình sẽ dùng lại cái từ skyrocket này, skyrocket như động từ này được không? Biến thành adverb được không? Thì câu trả lời là không, tại vì skyrocketed thì không có skyrocketedly hay gì cả. Cho nên là nên dùng một cái từ nó phù hợp hơn. So you need to use a more suitable word. Now, so around 20 something increase to 37. That's almost double. So an impressive increase is the most appropriate word. Impressive. Tăng 20 đến 37, tăng gần gấp đôi, cho nên là đây là một cái sự gia tăng ấn tượng. Gần gấp đôi, ấn tượng là đúng rồi. Witness an impressive increase as it reached 37 degrees. Cái tháng 7 á, nó đã chứng kiến một cái sự gia tăng ấn tượng bởi vì nó đạt được đến 37 độ C trước khi một cái sự gì nhanh chóng, before a rapid drop or decrease. Danh từ, it's a noun. A rapid drop or decrease could be observed in the following months. Trước khi một cái sự giảm hoặc sự rơi xuống nhanh có thể được quan sát thấy được trong những tháng sau đó. Okay. Alright, let's come back to it. So 1.12. You have to match the beginnings 1 to 10 and the endings A to J of the sentences. And you have to join them by adding a suitable ed or ing or y adjective created from one of the verbs in the box. So instead of like ed and ing, we also have, you can put an y after like a verb, so it becomes an adjective. But first, you have to match the beginnings and the ending first, and then you join them. Cái câu 1.12 này yêu cầu các bạn là phải nối cái phần đầu, tức là câu 1, câu 10 nè, và cái phần kết của nó là từ A đến J của những câu sau, và sau đó các bạn phải
nối chúng lại bằng cách thêm một cái dạng mà ed, dạng ing hoặc là dạng thêm y vào những cái tính từ được tạo thành một trong những cái danh từ trong cái hộp này. So basically, what do we have here? Touched, touching, or touchy. So basically, touched means like you feel touch inside, cảm thấy cảm động. Touched. And touching, it describes like something that caused the feeling of touched in another person. Touching nó sẽ là bản chất cái sự vật sự việc nó cảm động, gây ra cái cảm giác touch ed ở cái người khác. And touchy, it's well, basically touchy. Touching and touchy is basically very similar. Basically, it's also describe the nature of something that it caused the feeling of people watch it and they feel touched. So cái chữ touchy và touching thực sự giống nhau về nghĩa lắm. So next one is attracted and attracting. So attracted to something, to feel attracted or be in the status of attracted to something. Ở trong trạng thái là bị attracted hoặc là cảm thấy bị attracted. But attracting is like you describe the nature of a thing or something that caused that feeling of attracted in another person. Thì đương nhiên là tính từ chủ động attracting nó sẽ biểu đạt cái bản chất sự vật sự việc là nó mang tính hấp dẫn. Thì nó sẽ gây cái cảm giác attracted ở cái người khác. Okay, but there's no attracting, no. Encouraged or encouraging is the same thing. Irritated and irritating. Insulted and insulting. Annoyed and annoying. Disappointed and disappointing. Embarrassed and embarrassing. Scared, but there's no scaring, but you have scared and scary, right? So scared is a passive adjective that describes the feeling or your status that you feel scared. But scary, is a kind of active adjective that describes the nature of something that makes you scared. Đó, scared và scary nha các bạn, không có scaring nha. So một cái là scared là miêu tả cái cảm giác hoặc là cái trạng thái của một người đang bị sợ. Còn scary là miêu tả cái bản chất sự vật sự việc nó gây ra cái cảm giác scared ở người khác. Một cái tính từ chủ động, cái bị động thôi. And then worry. So we have worried and worrying, same thing. Đó, worried, worrying. So we have this one. Okay, so number one, I was so number one it's, oh, moment. What is only 1.11? There's nothing for 1.12. Interesting. So the answer, there's like 13 is here. Yes, 13 is here. But why there's no answer for 1.12? Interesting. Let me check. Okay, so I just checked dictionary again. I'm sorry, because touchy. Basically, the word touchy means like it's easily offend people or make people feel insulted. Cái chữ touchy hồi nãy mình có coi là từ điển rồi, nó không phải là, không giống touching đâu. Touchy nó là dễ gây đụng chạm, dễ làm người ta nổi nóng, dễ làm người ta cảm thấy như bị xúc phạm. Okay. Okay, but now let's do this one now. Because number one, it's I was so annoyed when Paula told me she forgot to bring the tuition fee. So one C and annoyed. Tôi đã rất là annoyed, tôi đã cảm thấy rất là bực mình. Tôi cảm thấy rất là bị phiền hà khi mà Paula nói với tôi rằng cổ quên đem theo tiền học phí. Number two, the city rain becomes, number two is city rain become irritating to the skin because it is actually acidic.
Because you are trying to describe the nature of the rain, right? So it's irritating, but not irritated. Chỗ này các bạn nói về cái chuyện mà những cơn mưa trong thành phố nó trở nên irritating, nó mang tính là gây ra rát da, nó gây ra cái sự mà rát và khó chịu ở da, irritating á. Bởi vì nó thực sự là mang tính axit, thì mình miêu tả cái bản chất của cái rain cho nên phải là irritating mới đúng. Okay, number 3, the story was so touching. The story was so touching that everybody cried. Cái câu chuyện nó đã khá là touching mà miêu tả cái bản chất của câu chuyện đó. So basically we are talking about the nature of that story. It's touching. The story was so touching that everybody cried. Câu chuyện nó đã rất là mang tính cảm động cho nên là mọi người đều khóc hết. Everybody cried. Mọi người đều khóc. Number 4, I found her story insulting to the LGBTQ community. Tôi thấy cái câu chuyện của cổ nó mang tính insulting, nó mang tính xúc phạm, insulting nha, đối với cộng đồng LGBTQ. Okay, so number 4, it's already, I found her story insulting to the LGBTQ community. Tôi thấy cái anh ta thấy câu chuyện của cô ta nó mang tính là insulting, mang tính xúc phạm đối với lại cộng đồng LGBTQ. Okay, number 5, the rise in sea level is worrying, but not as much as the rise in the flat earth and anti-vaccines community. So this is basically a very fun, it's a very funny sentence. Đây là một cái câu rất là vui. Một câu rất là buồn cười, đó chính là gì? Sự gia tăng về mực nước biển thì là mang tính worrying, mang tính là đáng lo đấy. Nhưng mà nó không có đáng lo nhiều đến mức như là sự gia tăng về cái cộng đồng của cái cộng đồng mà cứ tin vào trái đất nó phẳng và cộng đồng chống tiêm vaccine. Okay, so basically the anti-vax and the flat earth community has done a lot of bad things for the community, for mankind as a whole. You have to understand that. Và phải hiểu được điều là cái cộng đồng mà chống tiêm vaccine á, và cái cộng đồng mà tin tưởng trái đất nó phẳng á, thực sự là mấy bạn đó thực sự không biết nói sao luôn á, đem lại rất là nhiều cái nỗi khổ cho con người cho hơn là làm lợi, you know. Okay, so now next one, number 6. My cats were attracted to the bright laser light. Mấy con mèo, những chú mèo của tôi đã bị attracted, đã bị là hấp dẫn. Attracted, bị hấp dẫn bởi cái đèn laser rất là sáng. Number 7. Don't let me down again. You Generation Z has been so disappointing lately. Đừng có làm tôi thất vọng lần nữa. Các bạn ở Generation Z, tức là từ sinh năm 97 cho đến năm 2003 đã quá là mang tính disappointing, đã mang tính thất vọng quá rồi, đã thất vọng lắm rồi. Tức là nó gây ra cái cảm giác thất vọng ở người khác, cho nên phải dùng tính từ disappointing. So basically, Generation Z has been so disappointing because they caused the feeling of disappointed in another person. So it's disappointing lately. Gần đây, thế hệ Gen Z đã gọi là mang tính đáng thất vọng quá rồi. Number 8. His speech wasn't very encouraging, especially as he mentioned how many people failed his exam last year. Cái bài nói chuyện của anh ta đã không có mang tính encouraging, đã không mang tính ủng hộ, mang tính thuyết phục, không mang tính khuyến khích lắm đâu. Đặc biệt là khi anh này nhắc đến chuyện là có bao nhiêu người đã thất bại, đã fail trong cái kỳ thi của ông ta vào năm ngoái. Okay, here's my cat. Oh, he wants attention now. Oh, here's my cat. He wants attention now, so I'll just give him here. Okay, sit here, girl. Sit here.
Okay, you sit here. Okay, I'll take care of you. Okay, so number 9. He farted in front of his customers, which was very embarrassing. Due to having consumed too much milk. Anh ta đã đánh rắm trước những khách hàng của anh ta, mà nó mang tính rất là embarrassing, mà điều này đã rất là mang tính xấu hổ lắm luôn á, cho nên phải là embarrassing, mang tính xấu hổ lắm luôn á, embarrassing, do là anh đã uống quá nhiều sữa. So number 10, it's in the film, the terrible nun chased the couple with knife, and it was quite scary. That Danny grabbed my hands tightly like a child. Trong bộ phim, cái master, tức là cái bà mà làm master trong nhà thờ á, bà master kinh khủng đã rượt theo cái cặp đôi đó với một con dao, và nó đã rất là đáng sợ, scary, mang tính đáng sợ nha. So bản chất nó là đáng sợ. So basically it is scary, not scared, okay? It is scary that Danny grabbed my hand tight like a child. Nó đã rất là đáng sợ rằng Danny đã nắm chặt bàn tay của tôi như là một đứa bé vậy đó. Okay, that is 1.12. Now let's come to 1.13 now, which is the last exercise in Unit 3. Bài cuối của Unit 3 này các bạn. You have to fix the phrases in italic. Các bạn phải sửa những cái cụm ở mà in nghiêng như thế này. Sửa những cụm in nghiêng. So number 1 is an excellent exam result. But we never say a completely excellent. Hoàn toàn xuất sắc, không ai nói hoàn toàn xuất sắc cả. So nobody say completely excellent. We say excellent only. Excellent is basically, it doesn't requires any extra adverb to go with it, I think. Cái từ excellent thực sự nó không có cần adverb nào đi kèm nó cả. Xuất sắc là xuất sắc thôi, không có cần phải hoàn toàn xuất sắc, hay xuất sắc cao, hay cực kỳ xuất sắc. Thực sự có thể có là cực kỳ xuất sắc được. I think absolutely excellent, no, it doesn't sound right. So excellent, I think there should not be any adverbs with it. Mình nghĩ là không có nên có một adverb nào đi sau cái chữ excellent luôn á, thiệt. Okay. An excellent exam result, một cái kết quả thi xuất sắc, might be a good thing to aim for, có thể là một thứ tốt để mà nhắm tới. However, many educators and researchers are concerned about the embarrassing lack of life skills. Well, we don't say utterly embarrassing, because embarrassing is not an extreme adjective, so it does not go together with an extreme adverb utterly. Cái từ embarrassing mang tính đáng xấu hổ, nó đâu có phải là một cái tính từ tận cùng về nghĩa đâu, cho nên nó không đi kèm với một cái trạng từ tận cùng về nghĩa như utterly, cực kỳ như thế này, và nó cũng chẳng cần cái trạng từ này nữa. Basically, you don't need utterly. It just are concerned about the embarrassing lack of life skills. Đang lo lắng nhiều nhà giáo dục và nhiều nhà giáo và những nhà nghiên cứu đang lo lắng về cái sự thiếu kỹ năng sống đáng báo động, cái sự thiếu kỹ năng sống đáng là xấu hổ của nhiều cái sinh viên mà đạt được thành quả cao. So number 3 is high achieving students. It's good, so there's no problem to fix here. Chẳng có vấn đề gì trong số 3 này cả. The lack of life skills of many high achieving students. Oh yeah, you should not have really here, because high achieving it's enough. You do not need really high achieving students. Thật sự cái chữ really này nó không có cần thiết, tại vì người ta nói là những sinh viên học sinh mà đạt được thành tích cao
chứ không cần phải là đạt được thành tích rất thật cao. Nó không có cần chữ really này. You don't need the really here. You don't need really here. Many high achieving students, as many do not know how to cook for themselves or to clean up the dishes. Bởi vì nhiều người không có biết cách là tự nấu cho bản thân họ, hoặc là clean up the dishes là biết rửa chén, không biết rửa chén luôn á. As the traditional educational system. Number 4 is basically traditional education system, Traditional education system. As the traditional education system usually do not teach this. Khi mà cái hệ thống mà giáo dục truyền thống, the traditional education system, thường không có dạy những điều đó. Family education plays a critical role. You do not say slightly critical role, because critical, it's an extreme adjective, so you cannot, it does not go well with slightly. Cái chỗ này đương nhiên là cái vai trò tất yếu, vai trò tối quan trọng là một tính từ extreme tận cùng về nghĩa, nó không bao giờ đi kèm với chữ hơi hơi gì nữa. Cái chữ hơi hơi này nó không có đi kèm được. Không ai nói là hơi tối quan trọng cả. Nobody says slightly critical. So number 5 is an absolutely critical role, or you can say a critical role if you want to. Because critical is an extreme adjective, so you should use an extreme adverb as well, if you want to, of course. Nếu mà muốn thì là mình vẫn có thể đi kèm với một cái trạng từ mà extreme. Trong trường hợp này sẽ là absolutely critical, cực kỳ tối quan trọng. We don't say completely critical, and we don't say utterly critical, I think, because it's not natural. And we don't say completely critical. No, we don't say that. Chúng ta sẽ không nói là hoàn toàn tối quan trọng, mà chúng ta sẽ nói là cực kỳ tối quan trọng. Cũng không phải là utterly critical, tại vì nó nghe không tự nhiên. Nó chỉ là absolutely critical, hoặc là không có cái adverb này cũng được nha. A critical role cũng đủ nghĩa rồi. So next one. Some people might argue against this. Okay, maybe I should reread this one. Chắc mình nên đọc lại đoạn này. An excellent exam result might be a good thing to aim for. However, many educators and researchers are concerned about the embarrassing lack of life skills of many high-achieving students, as many do not know how to cook for themselves or to clean up the dishes. As the traditional education system usually do not teach these, family education plays a critical role or an absolutely critical role. Next one. Some people might might argue against this, stating that having a force of top academic achiever, number 6 is top academic achievers. Having a force of top academic achievers, it's always a good thing for a good national image. And for their families too. Một số người có thể tranh luận chống lại điều này. Họ nêu lên rằng cái chuyện có được một cái lực lượng, có một cái lượng mà top academic achievers là những người đạt được thành quả cao về học thành, học thuật, học vấn, hàng top luôn á, hàng đỉnh cao luôn á, thì luôn luôn là một cái điều tốt cho cái a good national image, một cái hình ảnh đất nước tốt, tức là cái diện mạo đất nước tốt á, nó mua mặt cho đất nước. And for their families too, và cho gia đình của họ nữa, những gia đình của họ nữa. However, when these people enter the workforce, things start to go, we don't say highly badly, but number 8 is actually quite badly. Mình sẽ không nói là khi mà những người này đi vào lực lượng lao động thì mọi thứ bắt đầu trở nên khá là tệ. Chứ mình không có nói là mọi thứ trở nên mang tính tệ cao cả, không ai nói vậy cả.
We don't say highly badly, we say quite badly. Or rather badly, I think. Things start to go quite badly. When their medals and certifications cannot replace their number 9 is actually correct. Number 9 is unmistakably lack of practical skills, such as communication or interpersonal skills. Tuy nhiên, khi những người này tham gia vào lực lượng lao động, mọi thứ bắt đầu trở nên khá là tệ khi mà những cái chiếc medals là những chiếc huy chương và những cái bằng cấp chứng nhận của họ không thể nào thay thế được cho cái sự thiếu hụt kỹ năng thực tế một cách mà không thể nào mà nhầm lẫn được luôn với cái sự thiếu kỹ năng thực tế này của họ. Ví dụ như thiếu kỹ năng giao tiếp hoặc là kỹ năng giữa người với nhau. The situation can be made worse by the fact that these people usually rely heavily on their parents. So remember, this adverb provide information about the verb rely, so it should be after the verb rely, okay? Cái adverb heavily này nó bổ nghĩa cho cái động từ rely, cho nên nó phải nằm đằng sau. Rely. Usually rely heavily on their parents, which translates into being. So number 11, it's not slightly indecisive, it's very or quite indecisive. Không có ai nói là không biết cách quyết định mọi thứ, hơi không biết cách quyết định mọi thứ, mà phải là rất không biết cách quyết định mọi thứ, hoặc là rất không quyết đoán, hoặc là hoặc là khá là không quyết đoán. Cho nên là very hoặc là quite. So number 11 is quite or very indecisive, you know. Dependent and clingy in a work environment. Cái tình huống có thể được làm cho tệ hơn bởi cái sự thật hiển nhiên rằng những người này thường phụ thuộc một cách rất nặng nề vào cha mẹ của họ. Usually rely heavily on their parents. Mà điều này nó translate, điều này nó không phải là dịch đâu. Translate, điều này nó có thể được hiểu như là cái chuyện là rất là indecisive hoặc là quite indecisive. Very or quite indecisive, khá là không biết cách quyết định, tự quyết định được, không biết cách quyết định, khá không biết cách quyết định, hoặc là rất không quyết đoán, bị phụ thuộc. Và clingy là nó cứ bám lấy người này, bám lấy người kia trong môi trường làm việc. This is basically detrimental. It's basically number 12, it's absolutely detrimental. We don't say complete detrimental. We don't say completely detrimental either, but we say absolutely detrimental for their personal success. Cái số 12 này không thể nào là completely detrimental, tại vì nó nghe không tự nhiên. Nó sẽ là absolutely detrimental. Cực kỳ là có hại, cực kỳ gây hại, chứ không phải là gây hại hoàn toàn, you know. Không thể nào completely hay totally detrimental được. So it's not totally or completely detrimental, you know. It's just absolutely detrimental. Absolutely detrimental for their personal success. Điều này thì là cực kỳ gây hại cho cái sự thành công về nghề nghiệp của họ. So where's number 13? Let me check. Oh, there's no number 13. Never mind. Let's just take this one as a 14 though. Chỗ này sách nó hơi bị sai chỗ này á các bạn, nó không có số 13. So why do people still have an insatiable thirst for high score and fancy medals? So number 14 is an absolutely insatiable thirst, because insatiable không thể nào mà mãn nguyện nổi. Insatiable is a quite strong word, it's a strong adjective. So should go together with an extreme adverb, okay? We don't say completely insatiable, we don't say totally insatiable, but we say absolutely insatiable. Cái chữ mà không thể nào mà chiều theo được nổi, không chiều nổi, không thể nào mà làm cho nó no nổi, làm chiều nổi. Một cái sự khác, một cái sự thèm khác không thể nào mà chiều nổi.
thì nó là một cái cách nói mà khá là mạnh đấy. Nó phải đi kèm với absolutely mới đúng nha mọi người. Cực kỳ mà một cái cơn thèm khác mà cực kỳ không thể nào mà thỏa mãn được. Vậy tại sao con người ta vẫn có một cái sự thèm khát không thể nào thỏa mãn nổi cho những cái điểm cao và những chiếc huy chương nhìn đẹp đẽ? So why do people still have an absolutely insatiable thirst for high scores and fancy medals? Oh, I forgot to read this one. Để mình đọc lại cái đoạn này nha. Some people might argue against this, stating that having a force of top academic achievers is always a good thing. Top academic achievers. It's always a good thing for a good national image. National image. Image. National image. And for their families too. However, when these people enter the workforce, things start to go very or quite badly. When their medals and certifications cannot replace their unmistakably lack of practical skills, such as communication or interpersonal skills. The situation can be made worse by the fact that these people usually rely heavily on their parents, which translates into being number 11 is translate into being quite indecisive or very indecisive, I think. Yeah. Dependent and clingy in a work environment. This is absolutely detrimental for their professional success. Okay, let me go on with this one. 15 nè. It might be partly due to the false illusion. I think we say false illusion only. We don't say anything else. Mình chỉ nói là cái kỳ vọng ảo, kỳ vọng sai lầm, chứ mình không có thêm một cái gì khác đằng trước cả. So it might be partly due to the false illusion that most people have, in which high scores equal success. Điều này có thể một phần do là cái kỳ vọng ảo hay là cái ảo ảnh sai lầm mà phần đông con người ta có, mà trong đó điểm cao bằng với lại sự thành công. This was, however, not the original intention. I think 16 is original intention. Yes. We don't say anything else beside original, I think. Because original is original. We cannot make the meaning more clear or something like that. Cái chữ mà nguyên bản này nó giống như không thể nào làm tăng mạnh lên hoặc là giảm nhẹ nghĩa được. Nó không đi kèm adverb nào cả. So there's no adverb after that or before that. Not the original intention. Điều này tuy nhiên không phải là cái dự định, cái dự tính hay dự định ban đầu, nguyên bản hay ban đầu. Competitions and exams are held in order to force people to study hard, to work hard and to achieve their best results. Những cuộc thi và những cái cuộc thi thố tài năng và những bài thi, những cuộc thi thì được tổ chức để mà bắt buộc con người ta học hành chăm chỉ, để làm việc chăm chỉ để đạt được cái kết quả tốt nhất của họ. However, best results. However, people tend to take it we don't say slightly false way. So basically number 11 is take it the wrong way. Mình có một cái câu nói chung luôn, take it the wrong way. So basically there's an expression to take it the wrong way. Nó là một cách nói luôn á. However, people tend to take it the wrong way these days, as contests have become a place to show off skills and to build image. Tuy nhiên con người ta có xu hướng là take it the wrong way, có xu hướng là cái suy nghĩ sai lệch, có một cái suy nghĩ sai lệch. Ngày nay
Bởi vì khi mà những cuộc thi nó đã trở thành một cái nơi để mà show off, để mà khoe khoang kỹ năng và để xây dựng hình ảnh. Therefore, the successful and shining image, I think, and seemingly... number 18 is basically the shining and seemingly successful image. The shining and seemingly successful image of contestant seem to have led people into thinking that 19 it's scoring high. We don't say scoring highly. Mình nói là scoring high thôi, không highly. Scoring high and achieving, whereas the number 20 is like achieving highly prestigious degrees or the certificates. Achieving highly prestigious degrees or certificates are the only way to success. Tuy nhiên, cái hình ảnh có vẻ như là thành công và nó sáng lòa đấy, dường như đã dẫn dắt con người để nghĩ rằng cái chuyện mà đạt được điểm cao, scoring high, và đạt được những cái bằng cấp, đạt được những cái highly prestigious degrees or certificate, đạt được những cái giấy chứng nhận hoặc là những cái bằng cấp mà nó đem lại cái danh vọng cao á, highly prestigious, là cái cách duy nhất để mà thành công. So let me read this one again. It might be partly due to the false illusion that most people have, in which high scores equal success. This was, however, not the original intention. Competitions and exams are held in order to force people to study hard, to work hard, and to achieve their best results. However, people tend to take it the wrong way these days, as contests have become a place to show off skills and to build image. Therefore, the shining and seemingly successful image of contestants seems to have led people into thinking that scoring high and achieving highly prestigious degrees and certificates are the only way to success. Cái chỗ này mình dùng cái degree trước cho success, degrees trước certificate nha các bạn. Nó giống như là người ta thích xài, người ta sẽ sử dụng như thế một cách mà nó quen thuộc rồi, người ta không có nói ngược lại. So basically we say degrees or certificates instead of like the opposite way, the other way around. Prestigious, we don't say absolutely prestigious. No, we don't say that. It's just highly prestigious. Có danh vọng cao thôi chứ không ai nói là cực kỳ danh vọng như thế. Okay, so that is the end of Unit 3. I hope that you find this video helpful. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.